Hôm đó là một buổi chiều ảm đạm, trời Hà Nội đổ mưa phùn, gió nhẹ hắt qua những tán cây lất phất như thì thầm một bản nhạc buồn rười rượi. Dung Lam ngồi bất động trong quán cà phê quen thuộc, ánh mắt vô định nhìn vào làn khói mỏng lượn lờ bốc lên từ tách Americano đen sẫm đặt trước mặt. Từng giọt cà phê nhỏ xuống đáy ly như thời gian gõ nhịp tan vỡ của một trái tim không còn nguyên vẹn. Điện thoại rung lên. Một tin nhắn hiển thị rõ ràng trên màn hình, em sẽ đến chứ? Đám cưới của anh, thứ Bảy này, tại khách sạn Kim Long. Gửi từ Tống Khải Minh. Ngón tay cô run rẩy chạm vào màn hình, nhưng thay vì trả lời, cô chỉ lặng lẽ tắt thông báo, đôi môi mím chặt lại. Làm sao cô có thể đến chứng kiến người đàn ông từng thề non hẹn biển bên mình, quỳ gối cầu hôn người con gái khác? Làm sao có thể giả vờ mỉm cười, trong khi trái tim đang bị bóp nghẹt bởi nỗi đau và sự phản bội? 5 năm thanh xuân, cô đã tin tưởng, yêu và hy sinh không điều kiện cho Khải Minh, một thiếu gia hào hoa, con trai độc nhất của Phó Tổng Tập đoàn Tống Thị. Anh ta từng ôm cô dưới mưa, từng nói rằng sau này nhất định anh sẽ cưới em. Vậy mà cái gọi là sau này ấy lại hóa thành vết dao đâm thẳng vào tim cô bằng một tờ thiệp cưới đỏ rực như máu, nơi chú rể là anh và cô dâu lại là con gái chủ tịch tập đoàn Kim Long, Thiên Kim Tô Nhã. Có lẽ Khải Minh không nghĩ cô sẽ đau, hoặc có lẽ anh nghĩ cô chỉ là một người tình qua đường, dễ dàng thay thế. Nhưng anh không biết, hôm nay cô đã thay đổi. 10 giờ tối, Dung Lam trở về căn hộ nhỏ nằm sâu trong một con ngõ yên tĩnh. Cô không bật đèn, chỉ ngồi lặng lẽ trong bóng tối. Tiếng chuông cửa vang lên, khiến cô giật mình. Cô ra mở cửa, bất ngờ khi thấy người đứng ngoài là một người đàn ông lạ, cao lớn, khoác áo chen cốt đen, mắt sâu hun hút như đêm lạnh. Anh ta không nói nhiều, chỉ đưa cho cô một phong thư màu đen, đóng dấu sáp đỏ với biểu tượng hình rồng uốn lượn. Dung Lam đón lấy, ngạc nhiên nhìn phong thư, cái gì đây? Người đàn ông đáp bằng giọng trầm thấp, lời mời từ Lục tiên sinh. Mời cô đến dự buổi tiệc tối mai. Hộ tống riêng sẽ đến đón cô. Nhớ ăn mặc đúng yêu cầu. Rồi anh quay lưng đi, biến mất như chưa từng xuất hiện. Lục tiên sinh, cô chưa từng nghe đến tên này. Nhưng biểu tượng rồng kia, cô từng nhìn thấy trong một lần vô tình nghe tin tức về một thế lực ngầm tại Hồng Kông, Lục Môn, tổ chức đứng sau nhiều thương vụ quyền lực, điều hành bởi người đàn ông được mệnh danh là ông trùm lạnh máu, Lục Mạc Thiên. Cả thành phố không ai dám nhắc tên hắn một cách trực tiếp. Một phần vì hắn rất ít lộ diện, phần khác vì những ai đối đầu đều biến mất không dấu vết. Vậy tại sao hắn lại mời cô? Và vì lý do gì? Cả đêm đó, Dung Lam không ngủ. Cô ngồi trong căn phòng tối, nhìn lên trần nhà, trong lòng dậy sóng. Sáng hôm sau, cô gọi đến nơi làm việc xin nghỉ, rồi dành cả ngày chuẩn bị. Chiếc váy cô chọn là một thiết kế dạ hội màu đỏ rượu, vừa gợi cảm vừa quyền lực. Tóc búi cao, son đỏ, ánh mắt sắc lạnh. Cô không còn là cô gái nhỏ, chờ đợi bên một người đàn ông, mà là một người phụ nữ đang bước vào một cuộc chơi không luật lệ. Đúng 7 giờ tối, một chiếc Rolls Royce đen bóng dừng lại trước cửa nhà cô. Người tài xế mặc vest đen cúi đầu, phu nhân mời lên xe. Từ bao giờ cô lại được gọi bằng danh xưng ấy? Cô ngồi vào ghế sau, không hỏi gì, chỉ lặng lẽ nhìn khung cảnh phố xá trôi qua ngoài ô cửa kính. Xe dừng trước một biệt thự cổ kiểu châu Âu ở ngoại ô. Cánh cổng sắt mở ra chậm rãi như cảnh trong một bộ phim mafia. Bên trong, ánh đèn vàng hắt lên những gương mặt lạnh lùng, ánh mắt lấp lánh sự cảnh giác. Cô được dẫn vào đại sảnh. Và rồi, ở cuối hành lang trải thảm đỏ, một người đàn ông đang đứng quay lưng về phía cô. Hắn quay lại khi nghe tiếng bước chân, và trong giây phút ánh mắt chạm nhau, cả thế giới như lặng đi. Người đàn ông ấy mặc một bộ vest đen được cắt may hoàn hảo, khuôn mặt sắc lạnh như tạc, ánh mắt đen sâu không đáy, sống mũi cao thẳng, đôi môi mỏng như cười như không. Hắn không đẹp theo kiểu Mỹ Nam điện ảnh, mà là vẻ đẹp nguy hiểm, như một con dã thú được bọc trong lớp da người lịch lãm. Cô Dung Lam, hắn lên tiếng, giọng trầm, khàn và đầy mê hoặc. Tôi là Lục Mạc Thiên. Cô nuốt khan đáp lại, anh mời tôi đến, để làm gì? Hắn tiến lại gần, không vòng vo,
Tôi muốn cô trở thành vợ tôi. Tim cô như ngừng đập. Xin lỗi, anh nói gì cơ? Mạc Thiên đứng gần, mùi hương thuốc lá nhẹ nhẹ, quyện cùng gỗ trầm đầy nam tính, khiến không gian như thu hẹp lại. Kết hôn 3 ngày nữa, hợp đồng 1 năm. Sau đó cô có thể chọn đi hoặc ở lại. Cô sẽ có mọi thứ, tiền bạc, địa vị, sự bảo hộ. Đổi lại, tôi cần một người phụ nữ danh chính ngôn thuận đứng bên cạnh tôi tại buổi hội nghị Liên minh Hắc đạo châu Á. Và tôi chọn cô. Vì sao lại là tôi? Cô gần như hét lên. Hắn nhếch mép cười, ánh mắt khẽ hạ thấp xuống và dừng lại nơi cổ cô, nơi sợi dây chuyền bạc có mặt hình hoa sen lấp lánh dưới ánh đèn. Vì cô là người duy nhất có thể khiến giới thương trường lẫn thế giới ngầm chấn động, và vì tôi muốn vậy. Trong giây phút ấy, Dung Lam nhìn vào mắt hắn. Ở đó có sự tự tin, quyền lực và một nỗi cô đơn sâu thẳm mà không ai thấy được. Cô không trả lời ngay, nhưng trong lòng đã dấy lên một điều gì đó kỳ lạ, một sự thách thức, một lời kêu gọi bản năng sinh tồn trỗi dậy. Trái tim cô đã chết trong tình yêu với Khải Minh, nhưng lý trí của cô vẫn còn, và giờ nó đang lựa chọn. 3 ngày sau, khi Khải Minh treo nhẫn cưới cho Tô Nhã dưới ánh đèn rực rỡ của khách sạn 5 sao giữa tràng pháo tay của hàng trăm quan khách, thì ở một nơi khác, một nhà thờ nhỏ nằm sâu trong khu rừng ngoại ô, Dung Lam lặng lẽ bước xuống từ xe, trong chiếc váy cưới trắng muốt, bàn tay đặt lên cánh tay của người đàn ông quyền lực nhất thành phố. Lục Mạc Thiên quay đầu nhìn cô, ánh mắt dịu lại, sẵn sàng chưa vợ của tôi? Cô khẽ gật đầu, môi đỏ nở nụ cười lạnh lẽo, sẵn sàng rồi. Chúng ta hãy cùng xem, ai mới là kẻ nên hối hận trong cuộc đời này. Từ giây phút tấm khăn voan trắng phủ xuống mái tóc mềm mại của Dung Lam, cô biết mình đã bước vào một thế giới không còn lối quay về. Thế giới ấy không có tình yêu màu hồng, không có lời thề vĩnh viễn như cổ tích, mà chỉ tồn tại quyền lực, máu và luật im lặng, nơi người ta sẵn sàng hy sinh tất cả để giữ lấy vị trí trên đỉnh kim tự tháp quyền lực. Và hôm nay, cô trở thành người phụ nữ đứng bên cạnh kẻ đang ngồi trên đỉnh ấy. Một người đàn ông mang cái tên khiến bao nhiêu thế lực trong bóng tối phải e dè. Lục Mạc Thiên. Lễ cưới diễn ra lặng lẽ, không pháo hoa, không khách mời, chỉ có cha xứ già lặng lẽ tuyên thệ, một người trợ lý đứng chứng kiến và 2 con người hoàn toàn xa lạ bước vào cuộc hôn nhân không cảm xúc. Dung Lam mặc chiếc váy cưới trắng đơn giản, không trang sức, không nụ cười, chỉ có ánh mắt lạnh lùng đến đáng sợ. Cô đặt tay vào lòng bàn tay người đàn ông ấy như thể đăng ký một bản án tự giam mình. Tôi đồng ý, 3 chữ ấy vang lên, không một chút run rẩy, không chút do dự, giống như cô đã luyện tập từ rất lâu rồi. Khi chiếc nhẫn lạnh giá trượt vào ngón tay áp út, cũng là lúc lòng cô chính thức đóng băng. Từ nay cô là vợ của ông trùm khét tiếng, là phu nhân của Lục Mạc Thiên, là người phụ nữ sẽ được bảo vệ trong vỏ bọc quyền lực, đồng thời cũng là người sẽ bị thế giới dõi theo từng bước, không được phép sai lầm. Ngay sau lễ cưới, không có tiệc tùng, không có đêm tân hôn như tưởng tượng, chỉ là một chiếc xe rẽ vào khu biệt thự nằm sâu giữa rừng thông, nơi ánh đèn vàng hắt ra từ những ô cửa kính cao chạm trần. Ngôi biệt thự rộng lớn im lìm như một tòa lâu đài bị lãng quên, nhưng nội thất bên trong lại lộng lẫy đến choáng ngợp. Người quản gia tên A Thẩm cúi người trước cô, cung kính, chào phu nhân, xin mời người nghỉ ngơi, Lục tiên sinh có việc gấp, sẽ trở về trong đêm. Câu nói ấy vang lên như tiếng chuông báo hiệu rằng, từ nay cô đã có thân phận hoàn toàn khác, không còn là Dung Lam, cô sinh viên nghèo từng ăn mì tôm qua ngày, từng khóc ướt gối vì một người đàn ông phản bội, mà là Dung Lam, vợ của ông trùm mafia, người mà một cái nhấc tay có thể khiến cả thị trường tài chính chao đảo. Phòng ngủ được chuẩn bị cho cô rộng như cả căn hộ cũ mà cô từng sống, rèm nhung đỏ buông dài chạm sàn, giường king size phủ ga trắng tinh khôi, nước hoa dịu nhẹ thoang thoảng trong không khí. Cô đứng trước gương, ngắm nhìn chính mình. Người phụ nữ trong gương không còn là cô của ngày hôm qua nữa. Ánh mắt ấy sắc sảo, thần thái ấy lạnh lùng, đôi môi ấy khẽ nhếch cười như mỉa mai tất cả những gì đã từng làm tổn thương cô. Cô tháo từng phụ kiện khỏi tóc, cởi lớp váy cưới nặng trĩu, thay vào bộ pyjama lụa mà người hầu đã chuẩn bị.
nằm xuống chiếc giường lạ lẫm nhưng êm ái, mắt nhìn trần nhà, nhưng lòng lại không ngừng tự vấn, tại sao Lục Mạc Thiên lại chọn cô? Rốt cuộc hắn muốn gì ở một người phụ nữ như cô? Và nếu đây là một ván bài, thì cô đang là con tốt hay là người cầm bài? Suy nghĩ ấy đeo bám cô cho đến tận khuya, khi cánh cửa phòng bật mở mà không báo trước, và người đàn ông lạnh lùng ấy bước vào, không một lời, không một ánh mắt dư thừa, chỉ là đôi chân dài sải bước đến bên giường, ánh đèn vàng dọi lên khuôn mặt anh tuấn như tượng tạc ấy. Dung Lam ngồi bật dậy, tim đập mạnh một nhịp. Anh, về rồi. Mạc Thiên không đáp, chỉ gật đầu nhẹ, tháo áo vest, nới lỏng cà vạt, rồi ngồi xuống chiếc ghế bành gần cửa sổ, rút ra một điếu thuốc, ánh lửa bật lên soi rõ vết sẹo mờ nơi xương quai xanh bên trái. Cô nhìn không chớp mắt, khung cảnh ấy quá đỗi xa lạ, nhưng cũng đầy kích thích. Có điều gì đó ở người đàn ông này khiến cô vừa sợ vừa tò mò, như thể hắn là một mê cung không có lối thoát. Cô hối hận chưa? Câu hỏi bất ngờ vang lên giữa làn khói thuốc mờ ảo. Cô lặng vài giây rồi cười nhạt, nếu tôi hối hận thì đã không ngồi ở đây với anh. Lục Mạc Thiên nhếch mép cười, một nụ cười mang theo vẻ khinh bạc. Hắn dụi tắt điếu thuốc vào gạt tàn bằng pha lê rồi đứng dậy bước đến gần cô. Từng bước chân vang lên nhẹ nhẹ, nhưng khiến không khí trong căn phòng như đặc quánh lại. Hắn cúi xuống, mắt nhìn thẳng vào cô, ánh nhìn ấy không mang theo dục vọng, mà là sự thăm dò, kiểm định như đang nhìn một quân cờ quan trọng. Hắn nói chậm rãi, tốt, tôi ghét những kẻ do dự, rồi xoay người rời khỏi phòng, bóng lưng cao lớn biến mất sau cánh cửa như một cơn gió lạnh, để lại Dung Lam một mình, với vô vàn suy nghĩ rối loạn trong đầu. Cô không thể hiểu được người đàn ông ấy đang nghĩ gì, càng không thể hiểu vì sao hắn lại chọn cô giữa hàng trăm nghìn lựa chọn tốt hơn. Chỉ biết rằng, từ lúc bước vào cuộc hôn nhân này, cuộc sống của cô đã bước sang một chương hoàn toàn khác, nơi không có chỗ cho yếu đuối hay hối hận. Sáng hôm sau, khi mặt trời chưa kịp lên hẳn, tiếng gõ cửa vang lên đều đặn. Dung Lam choàng tỉnh, mở cửa thì thấy một cô gái trẻ mặc vest đen đang cúi đầu. Chào phu nhân, tôi là Thẩm Nhi, trợ lý riêng của cô từ hôm nay. Dung Lam khẽ nhíu mày, trợ lý riêng. Vâng, nhiệm vụ của tôi là hỗ trợ phu nhân trong mọi việc, bao gồm sắp xếp lịch trình, xử lý tài liệu, trang phục, di chuyển và an toàn cá nhân. Dung Lam im lặng giây lát rồi gật đầu. Được, tôi cần cà phê đen, không đường. Và chỉ vài phút sau, một ly cà phê được bưng lên đúng yêu cầu. Không sai 1 ml nào. Dung Lam hiểu rằng cô đang sống trong một hệ thống hoàn hảo, nơi mọi thứ đều có trình tự, thời gian và sự kiểm soát tuyệt đối. Bữa sáng được dọn tại phòng ăn tầng trệt, căn phòng rộng như một sảnh tiệc, với trần cao chạm mái vòm, đèn chùm pha lê treo lơ lửng và bàn ăn dài đến 10 mét, nhưng chỉ có một chiếc ghế đặt ở giữa đối diện một chiếc khác. Lục Mạc Thiên đã ngồi đó từ bao giờ, mặc sơ mi trắng sắn tay, không cà vạt, tay cầm báo và một ly sữa lạnh. Khi thấy cô bước vào, hắn ngẩng lên thoáng nhìn, rồi gật đầu nhẹ, ngồi đi. Dung Lam ngồi xuống, im lặng bắt đầu bữa sáng. Cô không quen với kiểu ăn uống này, không tiếng nói, không biểu cảm, chỉ có dao nĩa chạm vào đĩa phát ra những âm thanh nhẹ, nhưng sắc lạnh. Sau cùng, hắn lên tiếng, chiều nay đi cùng tôi đến một buổi gặp, cô cần đóng vai người vợ hiểu chuyện, đừng làm gì ngoài kịch bản. Buổi gặp gì? Cô hỏi, hắn không trả lời, chỉ ném một tập hồ sơ lên bàn. Cô mở ra, bên trong là loạt thông tin về một gia đình họ Trình. Trình Thị là đối tác trong giới tài chính ngầm, và con trai của họ, Trình Minh Hạo, là người đàn ông tham vọng, luôn tìm cách thâu tóm quyền lực. Buổi gặp này là để đàm phán phân chia lại thị trường Đông Nam Á, và Dung Lam, dù chỉ là con rối, cũng cần hiện diện để chứng minh Lục Mạc Thiên đã ổn định cuộc sống hôn nhân và có hậu thuẫn vững vàng. Buổi chiều, chiếc Bentley đen đưa hai người đến một biệt thự cổ kiểu Pháp, nơi có tường bao cao hơn 3 mét, cổng sắt chạm khắc hình kỳ lân, vệ sĩ đứng dọc hai bên như những pho tượng sống. Khi xe dừng lại, người tài xế bước xuống mở cửa cho cô. Dung Lam nắm tay Mạc Thiên bước ra trong bộ váy ôm sát màu đen, tóc búi cao, trang điểm sắc sảo, không một nét mềm mại thừa thãi. Khi họ bước vào sảnh chính, tiếng trò chuyện lập tức ngừng lại, tất cả ánh mắt đổ dồn về phía họ, vài người ngạc nhiên, vài người tò mò,
vài ánh nhìn ngấm ngầm soi xét. Người đàn ông đứng giữa sảnh, cao lớn và phong độ, là Trình Minh Hạo. Ánh mắt hắn quét qua Mạc Thiên, rồi dừng lại ở Dung Lam, nheo mắt, vị phu nhân mới sao? Xinh đẹp và khí chất. Mạc Thiên lạnh nhạt đáp, giới thiệu Dung Lam. Vợ tôi. Dung Lam khẽ gật đầu, không nói gì. Ánh mắt cô đón lấy cái nhìn tròng ghẹo của Trình Minh Hạo mà không hề tránh né. Trong giây phút ấy, cô hiểu rằng trong giới này, một cái liếc mắt cũng có thể là vũ khí, một nụ cười cũng là đòn tấn công. Buổi gặp diễn ra căng thẳng và lạnh lùng, từng câu nói, từng cái bắt tay đều mang theo ẩn ý ngầm. Không ai tin ai, không ai trao toàn bộ thông tin thật, chỉ có Mạc Thiên là luôn giữ được vẻ bình tĩnh tuyệt đối. Hắn ra giá, đàm phán, bẻ ngược lý lẽ đối phương bằng thứ logic lạnh lẽo. Và Dung Lam, người không biết gì về giới này, chỉ lặng lẽ ngồi bên, học từng ánh mắt, từng biểu cảm, từng chiến thuật tinh vi được giấu sau vẻ ngoài lịch thiệp. Trên đường trở về, xe lặng lẽ lăn bánh giữa màn đêm. Dung Lam nhìn ra ngoài cửa kính, hỏi nhỏ, anh thật sự không yêu ai sao? Mạc Thiên không đáp ngay, chỉ bật lửa rít một hơi thuốc, rồi trả lời bằng giọng khản đặc, trong thế giới này, yêu là yếu điểm. Cô quay sang nhìn hắn, vậy tôi là gì? Là người tôi cần lúc này, chỉ vậy thôi. Nếu muốn nhiều hơn, cô sẽ phải tự giành lấy. Câu nói ấy khiến cô im lặng, trong lòng như có điều gì đó vỡ ra, không phải đau, mà là thứ động lực âm ỉ bắt đầu hình thành. Cô nhận ra, nếu muốn sống sót trong thế giới này, cô không thể chỉ là búp bê biết vâng lời, mà phải là người phụ nữ biết khi nào nên cười, khi nào nên đâm, khi nào nên ngã, và khi nào phải vùng lên. Đêm đó, cô ngồi trong phòng đọc sách, lật từng trang hồ sơ về các thế lực liên minh, đọc từng dòng tin mật mà Thẩm Nhi gửi đến, bắt đầu học cách hiểu những con số, những mật danh, những đường dây rối rắm. Cô không thể là một phu nhân bình hoa, nếu đã vào cuộc chơi thì phải chơi cho đến cùng. Sáng hôm sau, khi Mạc Thiên vừa bước vào phòng ăn, hắn thấy cô đã ngồi sẵn, mặc áo sơ mi trắng của hắn, tóc buộc gọn, tay cầm cốc cà phê và bên cạnh là tập hồ sơ phân tích dòng tiền của Trình Thị. Hắn hơi khựng lại, ánh mắt tối đi một thoáng. Tôi tưởng cô không quan tâm mấy chuyện này. Cô nhếch môi, tôi không muốn là người bị lừa sau lưng. Hắn gật đầu, rồi điềm nhiên ngồi xuống, nở một nụ cười hiếm hoi. Tốt, xem ra tôi không chọn sai người. Đám cưới của tôi diễn ra trong lặng lẽ, không có hoa cưới, không có váy trắng lộng lẫy, không có lời chúc phúc hay nước mắt hạnh phúc. Chỉ có một bản hợp đồng được ký bởi hai chữ ký nguội lạnh và một buổi lễ ngắn ngủi diễn ra tại căn biệt thự giữa lòng Hồng Kông, nơi quyền lực không nằm trong tiếng vỗ tay của quan khách mà được xây dựng từ máu, tiền và sự trung thành tuyệt đối. Từ hôm đó trở đi, tôi chính thức trở thành vợ của Lục Mạc Thiên, người đàn ông mang danh ông trùm, kẻ kiểm soát không chỉ một phần thành phố này, mà còn là đầu mối của hàng loạt đường dây ngầm mà ngay cả cảnh sát cũng phải e dè. Tôi biết rõ, cuộc hôn nhân này chẳng liên quan gì đến tình yêu, càng không có chỗ cho mộng mơ. Tôi chỉ là một quân cờ, một lá chắn, một sự lựa chọn tạm thời trong kế hoạch dài hơi của hắn. Nhưng chính vì thế, tôi càng phải sống thông minh, sống tỉnh táo và không bao giờ để mình trở thành người yếu thế. Ngay sau lễ cưới, tôi được dọn vào căn phòng riêng trong tầng 3 của biệt thự chính. Nội thất bên trong xa hoa đến mức choáng ngợp, nhưng lạnh lẽo và vô cảm như chính chủ nhân của nó. Không có ảnh cưới, không có dấu vết nào của sự gắn kết tình cảm. Tất cả chỉ là sự sắp đặt hoàn hảo mang màu sắc của sự kiểm soát. Mỗi ngày của tôi bắt đầu từ 5 giờ sáng với lịch học do Thẩm Nhi lên kế hoạch, ngoại ngữ, võ thuật, lịch sử thế lực ngầm, kỹ năng phân tích tâm lý và đàm phán. Hắn muốn tôi học tất cả như một con rối biết chiến đấu, nhưng tôi biết đây cũng là cơ hội để tôi xây dựng thế đứng cho mình, bởi chỉ khi đủ mạnh, tôi mới có thể mặc cả trong ván bài định mệnh này. Một buổi sáng, khi tôi vừa kết thúc buổi tập bắn súng với huấn luyện viên người Nga, Thẩm Nhi bước tới với gương mặt không cảm xúc thường thấy, đưa cho tôi một chiếc điện thoại đã được mã hóa. Phu nhân, hôm nay anh Thiên muốn cô đến cùng anh gặp một người quan trọng, đừng để xảy ra sơ suất nào, người này không dễ đối phó đâu. Tôi khẽ gật đầu, lau mồ hôi,
ánh mắt trở nên sắc bén như một con thú bắt đầu nhận ra lãnh thổ của mình. Chiếc Rolls Royce đỗ lại trước một nhà hàng Nhật nằm trên tầng cao nhất của một tòa nhà chọc trời, nơi chỉ dành cho giới thượng lưu và những kẻ có máu mặt. Khi bước vào phòng, tôi thấy một người đàn ông trung niên mặc kimono sẫm màu, khuôn mặt già nua nhưng ánh mắt sắc lạnh. Hắn là Yamato Kenji, thủ lĩnh Yakuza vùng Kansai, người được đồn đại có hơn 30 năm kinh nghiệm xử lý máu lạnh trong thế giới ngầm, và cũng là một trong những đối tác lớn nhất của Lục Mạc Thiên tại Nhật. Buổi gặp tưởng chừng chỉ là xã giao, nhưng từ ánh nhìn đầu tiên ông ta dành cho tôi biết có điều gì đó không ổn. Khi chúng tôi ngồi xuống, Yamato rót rượu sake cho tôi bằng một động tác chậm rãi. Hắn cười, phu nhân của Lục tiên sinh xinh đẹp hơn tôi tưởng, nhưng có đẹp đến mấy mà không biết giữ miệng thì cũng chỉ là cái bình rỗng. Câu nói như một cú tát phủ đầu, nhưng tôi không phản ứng. Tôi cầm ly rượu lên, nhẹ nhàng cụng vào ly hắn rồi uống cạn, sau đó mới nhìn thẳng vào mắt Yamato. Một cái bình rỗng có thể chứa được bất cứ thứ gì nếu biết cách rót. Hắn cười to, một nụ cười lạ lùng pha lẫn thú vị và thăm dò. Mạc Thiên không nói gì, nhưng tôi thấy khóe môi hắn cong lên một chút, như thể hắn đang thử tôi, và tôi đã qua bài kiểm tra đầu tiên. Buổi gặp kéo dài gần 2 tiếng, trong đó ẩn chứa vô số phép thử, từ lời nói, ánh nhìn cho đến từng cử chỉ nhỏ nhất. Tôi hiểu rằng tôi đang bị soi xét như một tân binh bước vào chiến trường, nhưng chính trong áp lực đó, tôi càng bình tĩnh hơn, càng ngẩng cao đầu hơn. Tôi biết mình không thể thất bại, bởi vì đằng sau sự thất bại không chỉ là danh dự của tôi, mà còn là cái giá phải trả bằng máu và tính mạng. Khi buổi gặp kết thúc, Yamato đứng dậy, bắt tay Mạc Thiên, rồi quay sang tôi. Phu nhân, tôi mong lần sau chúng ta có dịp uống rượu một mình. Tôi mỉm cười, đáp nhẹ, tôi sẽ mang theo dao, đề phòng ngài lại lén bỏ độc vào sake. Yamato ngẩn ra rồi cười phá lên, tiếng cười vang vọng cả căn phòng. Khi hắn rời đi, tôi thấy bàn tay Mạc Thiên chạm nhẹ vào lưng tôi, một động tác nhỏ, không ai để ý, nhưng tôi biết đó là lời khen ngầm của hắn, và tôi cũng hiểu rằng, dần dần, tôi không còn là con tốt thí nữa, mà đã trở thành một quân cờ chiến lược trên bàn cờ của hắn. Trên đường về, hắn không nói gì suốt nửa tiếng đồng hồ, chỉ nhìn ra ngoài đường, mãi cho đến khi xe rẽ vào một con đường rợp bóng cây, hắn mới lên tiếng. Cô có từng nghĩ đến chuyện phản bội tôi không? Câu hỏi khiến tôi bất ngờ, nhưng tôi không biểu hiện ra ngoài. Tôi nhìn thẳng vào hắn, tôi không ngu, không đồng nghĩa với trung thành. Tôi trung thành với thứ có lợi cho tôi. Vậy nếu tôi không còn giá trị thì sao? Tôi mỉm cười, không trả lời, bởi tôi biết hắn hiểu câu trả lời rồi. Trong thế giới này, không có lòng trung thành nào vĩnh viễn, chỉ có lợi ích là mãi mãi. Và chúng tôi, kẻ mang danh vợ chồng, cũng chỉ là hai kẻ đồng hành trong một trò chơi quyền lực, nơi ai gục trước thì người kia sẽ bước qua mà không ngoảnh lại. Tối hôm đó, tôi không về biệt thự mà được đưa đến một căn penthouse khác, một trong những nơi trú ẩn chiến lược của Lục Mạc Thiên khi có biến. Nơi này nằm trong khu nhà cao cấp nhất thành phố, được canh phòng nghiêm ngặt với hệ thống an ninh gần như bất khả xâm phạm. Hắn bảo tôi tạm thời ở lại đây vài ngày. Lý do không rõ ràng, nhưng tôi đoán được có điều gì đó đang diễn ra trong bóng tối, một kế hoạch lớn, một cuộc thanh trừng hoặc là một phi vụ đang đến gần. Tôi không hỏi, chỉ âm thầm quan sát và chuẩn bị cho mọi khả năng. Đêm đó, khi tôi vừa tắm xong thì nghe tiếng gõ cửa. Là Mạc Thiên. Hắn bước vào không nói gì, chỉ đứng nhìn tôi rất lâu rồi khẽ nói, tôi từng nghĩ không ai có thể khiến tôi thay đổi kế hoạch, nhưng cô khiến tôi muốn đánh giá lại toàn bộ bàn cờ. Câu nói ấy không phải tỏ tình, càng không phải lời khen, mà là sự thừa nhận, một sự nguy hiểm mới đã xuất hiện, và hắn, kẻ luôn thao túng mọi thứ, bắt đầu nhận ra rằng chính tôi cũng đang nắm giữ vài quân bài mà hắn chưa lường được. Tôi đứng nhìn hắn rời đi, gió từ ban công thổi vào làm tóc tôi rối lên, trong lòng không rõ là lạnh hay là đang sôi sục một khát vọng mới. Tôi không muốn làm nữ chính trong một cuộc đời do người khác sắp đặt. Tôi muốn viết lại kịch bản của chính mình, và nếu Lục Mạc Thiên là người mở cánh cửa này, thì tôi sẽ dùng chính tay mình để đẩy nó rộng thêm.
cho đến khi toàn bộ thế giới này phải nhìn thấy tôi, không phải là vợ của ai, không phải là con rối, mà là người nắm quyền chọn lựa số phận của mình. Từ sau lần gặp Yamato Kenji, tôi không còn được xem là một vợ hợp đồng vô hình nữa. Những ánh mắt trong biệt thự khi nhìn tôi đã khác, có đề phòng, có dè chừng và cả sự công nhận. Thẩm Nhi, người luôn tỏ ra trung lập, giờ cũng bắt đầu đổi cách xưng hô từ tiểu thư sang phu nhân một cách tự nhiên, như thể tôi đã thật sự bước một chân vào thế giới của Lục Mạc Thiên. Tôi biết điều đó không đến từ lòng tốt hay cảm xúc, mà là bản năng sinh tồn. Khi họ nhận ra tôi có thể sống sót trong một bầy sói, họ bắt đầu đặt cược phần trăm niềm tin vào tôi. Những ngày tiếp theo, tôi được đưa đến học viện nội bộ của tổ chức, nơi đào tạo những người đứng đầu các nhánh vệ tinh khắp châu Á, một nơi không dành cho phụ nữ, càng không dành cho người ngoài như tôi. Nhưng tôi vẫn có mặt, không chỉ xuất hiện, mà còn là người duy nhất được bảo vệ bởi lệnh đích thân từ ông trùm. Điều này khiến tất cả đều chú ý, và cũng đồng nghĩa với việc tôi không được phép phạm bất kỳ sai lầm nào. Buổi học đầu tiên là về đàm phán sinh tử. Giảng viên là một người đàn ông già nua, từng là đặc vụ ngầm của CIA, nhưng đã biến mất khỏi hồ sơ từ hơn 10 năm trước. Ông ta không giảng lý thuyết mà ném thẳng tôi vào một tình huống giả định. Một con tin bị bắt, bên kia yêu cầu giao ra bản thiết kế kho vũ khí. Cô là người ra mặt đàm phán. Trong 3 phút, nếu không làm đối phương thay đổi quyết định, con tin sẽ bị xử tử. Tôi không được chuẩn bị, cũng không được nhắc bài, chỉ có một chiếc bàn, một chiếc ghế và một chiếc điện thoại bật sẵn âm thanh thở hổn hển của con tin đang bị bịt mắt. Tôi nhắm mắt một giây, rồi nhấc máy, giọng bình tĩnh đến đáng sợ. Anh muốn gì? Tiền, vũ khí, danh tính mật. Tôi có thể cho anh một thứ khác, mạng sống của anh. Đầu dây bên kia cười khẩy, giọng đàn ông trầm đục. Cô nghĩ tôi tin cô à? Tôi đáp ngay, tôi không cần anh tin, tôi cần anh biết. Nếu anh giết con tin, bản thiết kế kia sẽ được mã hóa và gửi thẳng đến kẻ thù của anh. Còn nếu anh để con tin sống, tôi sẽ cho anh tọa độ 3 container vũ khí ở biên giới. Chọn đi. Giây phút im lặng ngắn ngủi bên kia là dấu hiệu tôi thắng. Con tin được thả. Giảng viên chỉ liếc tôi một cái và nói, cô không đàm phán bằng lòng trắc ẩn. Cô đàm phán bằng điều khiến kẻ thù sợ. Cô hợp với trò chơi này hơn. Tôi nghĩ, câu đó là lời công nhận đầu tiên từ nơi này, và cũng là cái gật đầu ngầm cho tôi tiếp tục tồn tại. Tối hôm đó, khi trở về penthouse, tôi thấy Lục Mạc Thiên đang đứng trên ban công, điếu xì gà cháy dở giữa những ngón tay xương xương. Hắn nhìn tôi một lúc lâu rồi hỏi, cô đã giết người chưa? Tôi sững lại nhưng không trả lời ngay, vì tôi biết đây không chỉ là câu hỏi tò mò, mà là một dạng dò xét, một bước trong việc hắn định hình tôi. Tôi tiến lại gần, lấy ly rượu vang trên bàn uống một ngụm, rồi mới nói, tôi chưa từng giết ai bằng tay mình, nhưng tôi từng đẩy một người nhảy từ tầng 7 xuống, vì ông ta muốn xâm hại mẹ tôi không hối hận. Hắn nhướng mày, cô bao nhiêu tuổi khi đó? 12, một nụ cười thoáng qua môi hắn, nhưng trong đôi mắt đen sâu thẳm kia là sự đồng tình. Tôi biết hắn đang thấy bóng dáng của chính mình trong tôi, những kẻ bị cuộc đời bắt phải trưởng thành bằng máu và phản kháng. Những ngày sau đó, tôi được chính Lục Mạc Thiên huấn luyện riêng trong một số kỹ năng đặc biệt như cách đọc ý đồ kẻ thù qua chuyển động mắt, cách sử dụng ám hiệu trong giao dịch quốc tế, thậm chí cả cách tra tấn mà không để lại dấu vết. Hắn không chỉ dạy, mà còn thử tôi từng bước. Nhiều lúc tôi tưởng mình sắp gục, nhưng vẫn cắn răng vượt qua, vì tôi hiểu, nếu tôi muốn có một vị trí thật sự trong lòng con người như Lục Mạc Thiên, thì không phải là làm một người vợ dịu dàng biết ngoan ngoãn, mà phải là một cộng sự, một kẻ có thể đứng bên cạnh hắn trong mọi cơn bão, không phải sau lưng mà là ngang hàng. Thế giới ngầm không dung thứ cho sự yếu đuối, và hắn, người đàn ông luôn bị vây quanh bởi kẻ dối trá, sẽ chỉ đặt niềm tin vào ai chứng minh được mình không dễ gục ngã. Một đêm nọ, khi tôi vừa hoàn thành một bài kiểm tra mật mã nâng cao, Thẩm Nhi hớt hải chạy vào, phu nhân, có chuyện rồi. Một kho hàng của chúng ta ở Quảng Châu bị đánh úp, nghi có nội gián. Mạc Thiên quay sang tôi, ánh mắt sáng lên như vừa chờ đúng thời điểm. Muốn làm quân chủ bài thì phải học cách lôi nội gián ra khỏi tổ.
Hắn ném cho tôi một hồ sơ dày cộm, toàn bộ danh sách người có mặt thời điểm đó. Tôi chỉ có 24 tiếng để tìm ra kẻ phản bội. Nếu thất bại, tôi sẽ bị loại khỏi kế hoạch của hắn mãi mãi. Tôi không hoảng, chỉ lặng lặng cầm lấy. Đêm đó tôi không ngủ, xem lại từng dòng camera, từng nhật ký xuất nhập hàng, từng chi tiết nhỏ như nhiệt độ kho hay số lần mở cửa trái phép. Đến rạng sáng, tôi gọi Thẩm Nhi đến, chỉ vào một người trong ảnh. Hắn, tại sao? Tôi đáp, 3 lần mở kho đột xuất hắn đều viện lý do y tế, nhưng trong nhật ký không có yêu cầu cấp phát thuốc, và hắn thuận tay trái nhưng luôn đeo đồng hồ tay phải. Thói quen giả vờ thường xuất hiện ở người sợ lộ danh tính thật. Thẩm Nhi sững sờ. Mạc Thiên bước ra từ sau cánh cửa, ánh mắt lạnh như băng. Cô qua rồi, kẻ phản bội bị xử lý trong đêm, tôi thì được gọi bằng danh xưng mới, quỷ đỏ. Từ lúc đó, tôi bắt đầu xuất hiện nhiều hơn trong các cuộc họp nội bộ. Mỗi lần xuất hiện là một lần sóng ngầm nổi lên. Các thủ lĩnh khu vực tuy không công khai phản đối, nhưng tôi thấy rõ sự bất mãn trong mắt họ. Một người phụ nữ, lại không thuộc giới mafia, chưa từng giết người trước công chúng, lại có thể ngồi vào ghế chiến lược, nhưng tôi chẳng quan tâm, bởi tôi biết chẳng có gì lay chuyển định kiến bằng sự nguy hiểm thực sự. Và tôi thì đang từng ngày trở thành người mà ngay cả chính Mạc Thiên cũng phải dè chừng. Một buổi chiều mưa, hắn đưa tôi đến một căn hầm bí mật, trong đó treo bức ảnh của hàng loạt người. Đây là những kẻ đã phản bội tôi trong 10 năm qua, và cũng là những người tôi đã tự tay xử lý. Tôi không bao giờ tha thứ cho sự phản bội, dù chỉ một lần. Tôi nhìn hắn, rồi chậm rãi nói, vậy nếu một ngày tôi phản bội anh thì sao? Hắn nhìn thẳng vào mắt tôi sẽ là người giết em, nhưng trước khi làm điều đó, tôi sẽ cho em biết vì sao em từng khiến tôi do dự. Lần đầu tiên, tôi thấy trong ánh mắt hắn có gì đó mềm đi, như thể hắn sợ, nếu ngày đó thật sự xảy ra. Cơn mưa kéo dài như những dự báo không lành cho tương lai phía trước. Tôi biết mình đang bước vào một cuộc chơi mà mỗi bước đi đều đặt trên lưỡi dao. Chỉ cần sai một lần, tôi sẽ mất tất cả, nhưng tôi không lùi, bởi giờ đây, không chỉ là vì trả thù cho quá khứ, không chỉ là để chứng minh bản thân, mà là vì tôi thật sự bắt đầu muốn ở lại cạnh người đàn ông này, không phải vì hắn là ông trùm, mà vì hắn là người đầu tiên nhìn thấy phần mạnh mẽ nhất trong tôi và không muốn dập tắt nó. Tôi bắt đầu xuất hiện trong những cuộc đàm phán cấp cao cùng Lục Mạc Thiên, không phải trong vai trò một bình hoa di động, mà là người chuẩn bị kịch bản ứng biến, soạn thảo các phương án xử lý khẩn cấp, và đôi khi là người ra dấu quyết định cuối cùng. Những người từng cười khẩy khi tôi bước vào giờ chỉ biết nhìn tôi bằng ánh mắt câm lặng, có người ngạc nhiên, có kẻ dè chừng, nhưng cũng có kẻ bắt đầu xem tôi là mục tiêu cần loại trừ. Mạc Thiên luôn nói, muốn tồn tại trong thế giới ngầm, không chỉ cần bản lĩnh, mà còn phải học cách đoán trước được sự phản bội đến từ ai, vào lúc nào. Và rồi chuyện đó đến nhanh hơn tôi tưởng. Tối hôm ấy, tôi đang chuẩn bị tài liệu cho cuộc gặp với một tổ chức buôn vũ khí đến từ Nga, thì nghe tiếng súng nổ vang dưới tầng hầm. Không kịp nghĩ ngợi, tôi lao xuống, phát hiện Thẩm Nhi nằm gục trong vũng máu, mắt mở to như chưa kịp tin vào chuyện xảy ra. Bên cạnh là 2 thuộc hạ bị bắn chết, người duy nhất còn sống là một vệ sĩ tên Khôn, hắn đang cầm súng, nhưng mặt hoảng loạn. Tôi lập tức hét lên, bỏ súng xuống, tay vẫn kẹp điện thoại bí mật gửi tín hiệu khẩn cấp cho đội của Mạc Thiên. Khôn lắp bắp nói rằng có kẻ lạ đột nhập, hắn chỉ phòng vệ, nhưng ánh mắt hắn run rẩy, bàn tay dính máu, khẩu súng vẫn còn khét mùi thuốc súng mới, tất cả khiến tôi biết chắc chắn hắn là nội gián. Tôi không cần ai phán xét, chỉ nhìn thẳng vào mắt hắn, rồi bình thản hỏi, ai sai anh? Hắn im lặng, tôi giật khẩu súng khỏi tay hắn, dí thẳng vào trán. Tôi đếm đến 3, nếu không nói, anh sẽ không còn cơ hội sống thêm giây nào để hối hận đâu. 1, 2, là Phùng Văn Long, hắn bật thốt trong sợ hãi. Tôi nheo mắt, cái tên ấy không lạ, là người từng suýt được chọn làm người kế nhiệm vùng Nam Hải trước khi Mạc Thiên nhúng tay vào. Tôi giữ chặt súng, không bắn, chỉ trói hắn lại, rồi ra lệnh cho người của tôi đưa Thẩm Nhi đi cấp cứu. May mắn là cô ấy còn sống, nhưng phải nằm viện dài ngày.
đồng nghĩa với việc tôi sẽ là người thay thế vị trí điều hành của cô ta tạm thời. Điều đó khiến những ánh mắt phản đối càng hiện rõ hơn trong mỗi cuộc họp, nhất là của Lưu Bá Hạo, kẻ luôn ngấm ngầm đối đầu với tôi từ ngày đầu bước vào. Trong một buổi họp chiến lược, khi tôi đưa ra phương án cắt đường tiếp tế hàng của Phùng Văn Long từ biên giới Myanmar, Lưu Bá Hạo đập bàn, cô là ai mà dám quyết chuyện lớn như vậy? Ở đây không phải nơi để phụ nữ đùa giỡn với quyền lực đâu. Tôi nhìn hắn một cách lạnh nhạt, giọng đều đều, nếu ông có phương án hay hơn, mời trình bày. Còn nếu không, đừng khiến người khác nghĩ ông phản ứng vì sợ tôi đúng. Cả phòng im phăng phắc, ánh mắt Mạc Thiên lúc đó ánh lên vẻ thú vị, nhưng cũng có phần cảnh giác. Sau buổi họp, hắn gọi tôi lên sân thượng, nơi có cây phong duy nhất trong biệt thự được trồng từ Nhật Bản. Hắn đứng quay lưng lại tôi, hỏi khẽ, tại sao cô không sợ? Tôi đáp, vì tôi biết, anh đang để tôi làm điều anh không thể, đối đầu với chính đồng minh cũ. Hắn không nói gì, chỉ chậm rãi rít một hơi thuốc, rồi quay lại, tay đặt lên vai tôi, nhẹ như cơn gió, cẩn thận, từ hôm nay, cô là mục tiêu của tất cả. Quả thật, chưa đầy một tuần sau, tôi bị phục kích khi đi thị sát kho hàng ở Quảng Tây. 4 xe bán tải chặn đầu chặn đuôi, một đám người cầm súng xông vào bắn xối xả. Tôi lao vào xe bọc thép, ra lệnh cho tài xế lùi xe, nhưng đã bị trúng đạn ở tay phải, máu chảy ướt cả ống tay áo. Tôi vẫn cắn răng nén đau, dùng bộ đàm kêu cứu và đích thân điều hướng đội phản ứng nhanh. Khi viện binh đến, tôi đã bắn gục 2 tên và đánh tín hiệu phá vòng vây. Sau trận đó, tôi không về biệt thự mà đến thẳng căn cứ ngầm số 3, nơi chứa toàn bộ hồ sơ mật của các thủ lĩnh cấp cao. Tôi ở đó 3 ngày liền, ăn ngủ trong phòng bảo mật, kiểm tra lại từng hồ sơ, từng dấu hiệu khả nghi. Và rồi, tôi phát hiện ra một chi tiết nhỏ. Camera hành lang tầng 2, trụ sở chính có đoạn bị cắt vào đúng thời điểm buổi họp 3 tuần trước, thời điểm Phùng Văn Long gọi điện sang Nga. Người có quyền truy cập đoạn đó chính là Lưu Bá Hạo. Tôi đem toàn bộ bằng chứng đến gặp Mạc Thiên, hắn ngồi trong bóng tối, sau tấm rèm lớn, nghe hết lời tôi nói nhưng không phản ứng gì. Mãi một lúc sau, hắn mới chậm rãi lên tiếng, tôi biết. Tôi chờ cô xác minh điều đó, anh biết mà vẫn để hắn sống. Tôi ngạc nhiên, hắn ngẩng đầu, ánh mắt sâu như biển, bởi hắn chưa phản bội tôi đến mức không thể tha thứ. Nhưng nếu hắn định giết cô, thì không, giọng hắn thấp, nhưng đủ khiến tôi rùng mình. Hắn gọi một cú điện thoại ngắn gọn, xử lý Lưu Bá Hạo trước rạng sáng, rồi cúp máy, không nói thêm lời nào. Tôi biết, từ giờ phút này, vị trí của tôi bên cạnh hắn đã không còn là tạm thời nữa. Nhưng cũng từ đó, tôi hiểu, mỗi người đứng gần quyền lực đều phải chấp nhận đánh đổi một thứ, nhân tính. Kể từ sau biến cố đó, tôi trở thành bóng thứ hai của Lục Mạc Thiên, người duy nhất có quyền sử dụng con dấu đỏ, được quyền truy cập tất cả mật mã cấp cao, và cũng là người được gửi đi cho những nhiệm vụ đàm phán ngoài vùng lãnh thổ. Một lần, tôi được cử đến Hồng Kông gặp đối tác, tên là Hanley, trùm tài chính ngầm, người có quyền sinh sát hàng chục dòng tiền chảy vào tổ chức, nhưng hắn lại đưa ra yêu cầu kỳ lạ, muốn gặp tôi ở khách sạn, một mình. Tôi biết rõ, đây không phải là một cuộc họp thông thường, mà là một cái bẫy. Nhưng tôi vẫn đi. Tôi không nói gì với Mạc Thiên, chỉ để lại một bức thư ngắn. Nếu em không quay về trước nửa đêm, đừng tìm em, chỉ cần giết hắn. Và tôi đã đến, một mình, không vệ sĩ, không súng, chỉ mang theo một cây bút có đầu kim giấu độc. Hanley mở cửa, nụ cười lịch thiệp, nhưng ánh mắt như rắn độc. Hắn nói rằng muốn thỏa thuận riêng, nếu tôi ngủ với hắn đêm nay, hắn sẽ mở toàn bộ 3 tài khoản Thụy Sĩ cho tổ chức của Mạc Thiên. Tôi nhìn hắn vài giây, rồi bước vào, cởi chiếc áo khoác, đặt lên ghế. Nhưng ngay lúc hắn đưa ly rượu cho tôi đã đảo chiều ly và rót cho hắn từ chai tôi mang theo. 3 phút sau, hắn gục xuống, tôi ghé vào tay hắn, thì thầm muốn chơi trò quyền lực với đàn bà. Phải học cách uống rượu cẩn thận hơn. Sau đó tôi đi thẳng ra ngoài, rút điện thoại nhắn cho Mạc Thiên, xong rồi, em về. Khi gặp tôi ở sân bay, hắn nhìn tôi một lúc lâu rồi nói, em không sợ hắn có người theo dõi à? Tôi cười nhẹ, nếu có thì giờ họ đang ngồi tù hết rồi,
Vì trong rượu còn có dấu truy vết hợp pháp, hắn gật đầu, mắt thoáng qua một thứ cảm xúc không gọi được tên. Tối đó, lần đầu tiên kể từ ngày cưới, tôi bước vào phòng ngủ của hắn, mà không phải với tư cách người vợ trên giấy tờ. Hắn đứng trước cửa sổ, áo sơ mi cởi hai nút, cằm lấm tấm râu, ánh đèn phản chiếu lên sống lưng dài. Tôi tiến đến, không nói gì, chỉ vòng tay ôm lấy hắn từ sau lưng. Hắn không quay lại, chỉ siết tay tôi thật chặt, giọng trầm xuống. Từ giờ, nếu em muốn rời khỏi cuộc chơi này, anh sẽ không giữ. Tôi thì thầm bên tai hắn, và nếu em không muốn rời, thì anh có dám giữ em cả đời không? Một giây im lặng kéo dài, rồi hắn quay người lại, ánh mắt rực lên như có lửa. Anh đã bắt đầu chơi ván cờ này vì thù, nhưng có thể sẽ kết thúc nó vì em. 3 ngày sau khi từ Hồng Kông trở về, tôi được giao phụ trách một dự án mở rộng tuyến hàng mới qua ngả Đông Âu, một khu vực vốn nhạy cảm và đầy cạm bẫy khi quyền lợi giữa mafia Nga, Ý và cả Trung Đông đan xen chằng chịt. Mạc Thiên không nói gì nhiều, chỉ trao tôi tấm thẻ mã hóa cấp A cùng lời dặn ngắn gọn, đừng tin ai, kể cả người đi cùng. Tôi hiểu, đây không chỉ là thử thách, mà là một bước khởi đầu cho việc chính thức đưa tôi vào hàng ngũ kế nhiệm. Đi cùng tôi là Phùng Dư, một cố vấn trẻ tuổi, từng là gián điệp ngầm trong hàng ngũ hải quan quốc tế. Anh ta cười nhiều, nói nhiều, đôi khi khiến tôi bối rối vì không thể đoán được đâu là sự thật. Chuyến đi bắt đầu bằng việc gặp gỡ đại diện phe Armenia tại một sòng bạc ngầm, nơi mùi rượu và mùi máu quyện vào nhau. Từng ánh mắt lướt qua, tôi đều mang hàm ý cảnh báo hoặc dò xét. Họ không tin tưởng đàn bà, càng không tin một người phụ nữ trẻ đến từ châu Á lại có thể nắm quyền thương thuyết. Tôi mặc bộ vest đen, tóc búi cao, ánh mắt lạnh, tay cầm một chiếc hộp chứa bản hợp đồng chuyển khoản mã hóa được ký sẵn bằng chữ ký của Lục Mạc Thiên. Tôi nói bằng tiếng Anh pha tiếng Pháp, tôi không đến để xin, tôi đến để đề nghị một lựa chọn thông minh hơn cái chết. Và quả nhiên, người đàn ông đứng đầu phía Armenia, Grigory, khẽ cười và đồng ý nghe tôi nói tiếp. Cả buổi đàm phán kéo dài 5 tiếng, tôi dùng thông tin mà tôi nắm được từ các lần nghe lén các cuộc điện thoại của Grigory với người tình để khiến hắn bất ngờ, từ đó bẻ lái thương lượng về phía có lợi cho tổ chức. Khi hợp đồng được ký, tôi biết mình vừa bước một chân vững chắc vào vùng đất của quyền lực thật sự, nơi ngôn từ có thể thay thế đạn dược. Nhưng ngay khi tưởng rằng mọi chuyện sẽ thuận buồm xuôi gió, thì ở chặng cuối hành trình, tôi bị đánh thuốc mê. Mở mắt ra, tôi thấy mình bị trói trong một nhà kho cũ nát ở ngoại ô Kiev. Bên ngoài là tiếng mưa đập vào mái tôn rỉ sét, và kẻ đứng trước mặt tôi không ai khác ngoài Phùng Dư. Hắn tháo mặt nạ tươi cười, để lộ ánh mắt lạnh lẽo và giọng nói châm chọc. Tôi biết cô thông minh, nhưng không ngờ lại gan đến thế. Cô tưởng Mạc Thiên tin cô ư? Hắn chỉ đang dùng cô để dương mồi thôi. Tôi nhìn hắn, không sợ, chỉ hỏi, anh làm việc cho ai? Hắn bật cười, còn ai khác ngoài kẻ luôn đứng sau giật dây tất cả những đường dây ma túy từ Tam Giác Vàng về châu Âu. Phùng Văn Long, tôi thầm siết chặt bàn tay giấu con dao nhỏ trong ống tay áo, kiên nhẫn nghe hắn tiếp tục thao thao bất tuyệt về việc hắn sẽ dùng tôi như một con tốt để trao đổi ngược lại tài liệu bí mật mà Mạc Thiên đang nắm giữ. Khi hắn vừa đưa tay lại gần để kéo tóc tôi liền dùng hết sức chém lưỡi dao vào cổ tay hắn, rồi bật dậy, lao ra ngoài cửa, trong khi máu bắn tung tóe sau lưng. Tôi không chạy, tôi leo lên tầng 2 của nhà kho, nơi tôi phát hiện ánh sáng đỏ mờ từ thiết bị định vị. Tôi cài ngầm trong gót giày. Chỉ cần giữ được tín hiệu trong 3 phút, đội cứu viện sẽ đến. Nhưng Phùng Dư đã nhanh hơn, hắn rượt theo tôi, một tay bị thương nhưng tay kia cầm súng. Tôi núp sau một chiếc bàn gỗ cũ, thở gấp, máu từ trán chảy xuống má vẫn không dừng. Và khi hắn áp sát, tôi bật dậy, dùng chính bàn phím kim loại từ thiết bị mã hóa đập vào đầu hắn. Hắn gục xuống ngay khi bên ngoài vang lên tiếng trực thăng và tiếng súng của đội hộ vệ. Tôi đứng đó, không nói một lời, chỉ nhìn xuống đôi tay dính đầy máu, lặng lẽ. Trở về, tôi bị sốt cao 3 ngày, trong cơn mê man, tôi liên tục gọi tên mẹ, người đã mất từ năm tôi 18. Mạc Thiên túc trực bên tôi,
Không một phút rời khỏi, hắn nắm tay tôi suốt, và lần đầu tiên kể từ khi quen nhau, hắn cởi bỏ mặt nạ lạnh lùng, thì thầm vào tai tôi, nếu em chết, tôi sẽ khiến cả thế giới phải chôn theo em. Câu nói ấy như một cơn sóng đánh bật tôi khỏi cơn ác mộng dài. Tôi tỉnh dậy giọng khàn khàn, em không chết, vì em còn nợ anh một câu yêu. Hắn cười khẽ, không nói gì, chỉ đặt môi lên trán tôi, một cái hôn nhẹ như thể khắc ấn lời hứa. Sau lần đó, hắn không còn giấu tôi bất kỳ điều gì nữa. Từ các tuyến hàng, đến hệ thống vũ khí tự chế, các giao dịch tài chính ngầm hay cả những kế hoạch thanh trừng nội bộ, tôi đều được phép tiếp cận. Và dần dần, tôi trở thành cánh tay phải thực sự của hắn, không còn là cô dâu hợp đồng, mà là người phụ nữ hắn tin, yêu và sẵn sàng hủy hoại thế giới vì. Một ngày nọ, khi chúng tôi đang họp kín tại phòng điều khiển trung tâm, hệ thống cảnh báo nội bộ vang lên, phát hiện tín hiệu lạ từ tuyến Bắc có dấu hiệu bị xâm nhập dữ liệu. Tôi lập tức mở hệ thống, phát hiện một IP ẩn đang tiến hành trích xuất dữ liệu liên quan đến các tài khoản ngân hàng của tổ chức. Truy dấu 3 tầng mã hóa, tôi giật mình khi phát hiện IP đó được kích hoạt từ phòng ngủ riêng của tôi. Tôi chạy thẳng về biệt thự, đạp cửa, phát hiện máy tính đã bị hack từ xa, và trong ngăn kéo tủ là một USB mới cóng, chưa từng sử dụng. Không ai khác, ngoài tôi có chìa khóa phòng, điều đó có nghĩa hoặc là tôi bị cài bẫy, hoặc là có một người từng thân cận với tôi, giờ đã trở mặt. Mạc Thiên xuất hiện ngay sau đó, ánh mắt như lưỡi dao, ai, tôi không trả lời, chỉ đưa USB cho hắn. Hắn không hỏi gì thêm, chỉ nói, đưa em rời khỏi đây vài ngày, để tôi xử lý những con rắn trong bóng tối. Chúng tôi đi đến một biệt thự nhỏ ven biển ở Côn Minh, nơi đầy hoa cẩm tú cầu và gió mặn từ đại dương. Mạc Thiên rũ bỏ bộ vest, thay bằng áo sơ mi trắng và quần kaki đơn giản. Nhìn hắn bây giờ không khác một doanh nhân bình thường nào. Buổi tối, hắn rót rượu cho tôi, ánh nến lập lòe giữa căn phòng mờ tối. Hắn khẽ nói, hồi trước anh làm tất cả vì quyền lực. Giờ đây, anh bắt đầu muốn giữ em lại, nhưng lại sợ, giữ em là đặt em vào nguy hiểm. Tôi mỉm cười, đặt tay lên ngực hắn, vậy để em tự bước vào nguy hiểm. Em muốn là người đứng cạnh anh, không phải sau lưng anh. Đêm đó, chúng tôi ngủ cùng nhau trong căn phòng, chỉ có tiếng sóng biển và tiếng tim đập gấp gáp. Lần đầu tiên tôi cảm nhận rõ ràng mình không còn là người đi theo sau bóng anh, mà đã cùng anh đứng giữa ánh sáng và bóng tối, hai kẻ đồng hành, hai kẻ sát vai nhau giữa chiến trường của những dối trá, máu và đạn. Sau những ngày lánh nạn ở Côn Minh, tôi và Mạc Thiên trở về trung tâm chỉ huy, khi tổ chức vừa trải qua một đợt thanh trừng nội bộ đẫm máu. 3 thủ lĩnh cấp trung bị xử tử, 2 người mất tích, và người đứng đầu hệ thống tài chính ngầm của tổ chức bị nghi ngờ là gián điệp. Cái tên mà hắn ta khai ra trước khi cắn lưỡi tự sát chính là Dương Giao. Tôi chết lặng khi nghe thấy tên đó. Dương Giao là bạn thân nhất của tôi hồi đại học, từng là người tôi xem như chị em ruột, từng đưa về nhà ăn cơm với mẹ, từng khóc với tôi khi bị người yêu phản bội, và cũng từng nói rằng ghen tị với tôi vì tôi luôn giành được mọi thứ dễ dàng hơn cô ấy. Mạc Thiên không nói gì nhiều, chỉ lạnh lùng đưa tôi một hồ sơ dày đặc thông tin Dương Giao đã gia nhập tổ chức đối thủ từ 3 năm trước, chuyên phụ trách thu thập thông tin mật từ các cuộc tiếp cận của cô với những người trong giới đầu tư và vận chuyển ngầm. Cô ta không chỉ bán đứng tổ chức mà còn từng đứng sau một vụ ám sát hụt nhắm vào Lục Mạc Thiên. Tôi nắm chặt tờ hồ sơ đến mức móng tay cắm vào da thịt, lòng bàn tay rỉ máu, không phải vì giận, mà vì tôi không tin được mình đã ngủ cạnh kẻ thù suốt thời thanh xuân mà không hề hay biết. Tối đó, tôi ngồi trong phòng làm việc, mở lại từng tấm ảnh cũ chụp chung với Dương Giao, từng dòng tin nhắn còn lưu trên máy, từng đoạn ghi âm ngắn vô tình được ghi lại trong các buổi trò chuyện. Và tôi bắt đầu nhận ra những manh mối mờ nhạt, ánh mắt không tự nhiên mỗi khi tôi nhắc đến việc quen biết Mạc Thiên. Câu nói lửng lơ đàn ông không bao giờ chỉ yêu một người, hay lần cô ấy nằng nặc đòi dẫn tôi đi bar đúng ngày, tôi suýt bị tai nạn vì thắng xe bị cắt. Cả sâu chuỗi lại thành một sự thật kinh khủng mà tôi buộc phải chấp nhận,
Người đầu tiên đâm tôi không phải kẻ địch ngoài kia, mà là người tôi từng yêu quý nhất. Khi tôi im lặng bước ra khỏi phòng, Mạc Thiên đang đứng trước cửa, ánh mắt anh không dò xét mà chỉ dịu dàng hỏi, muốn tự tay xử lý không? Tôi không đáp, chỉ gật đầu. 3 ngày sau, Dương Giao bị bắt tại sân bay khi đang định trốn khỏi thành phố. Tôi gặp cô ta tại một căn phòng kín, chỉ 2 người và một chiếc camera theo dõi từ xa. Cô ta vẫn trang điểm kỹ, vẫn mặc bộ váy hàng hiệu, và khi thấy tôi, cô ta cười, một nụ cười không hề hối lỗi mà đầy khiêu khích. Cậu cũng giỏi đấy, nhưng vẫn chậm hơn tao một bước. Mày tưởng mày yêu hắn ta à? Cậu ta chỉ đang dùng mày thay thế hình bóng của người con gái trước kia thôi. Tôi ngồi xuống đối diện, rót cho cô ta cốc nước, rồi nói chậm rãi, nếu tôi chỉ là cái bóng, thì tại sao người được ngồi đây là tôi, còn cô bị trói? Dương Giao lặng người, rồi chồm tới định tát tôi, nhưng bị dây trói ghì chặt. Tôi đứng dậy, nhìn thẳng vào mắt cô ta, tôi tha cho cô một mạng, vì từng là bạn, nhưng từ nay, nếu còn xuất hiện trước mặt tôi thêm một lần nào nữa, tôi sẽ không nương tay, và tôi bỏ đi, để lại cô ta la hét phía sau. Những tiếng gào thét không còn là sự kiêu ngạo, mà là điên loạn và tuyệt vọng. Sau vụ đó, uy tín của tôi trong tổ chức tăng lên nhanh chóng. Các lão đại từng không tin tôi, nay bắt đầu e dè, còn các đàn em thì xem tôi như phu nhân thực sự của ông trùm. Mạc Thiên Giao, tôi phụ trách toàn bộ các dự án logistics vận chuyển qua đường biển, một lĩnh vực xưa nay luôn có đàn ông thống trị. Tôi đi từ các bến cảng Singapore đến các kho hàng ở Rotterdam, từ đường tàu điện ở Thổ Nhĩ Kỳ đến hệ thống chuyển mã container ở Indonesia. Ở đâu có hàng, ở đó có dấu vết tôi. Nhưng tôi không ngờ, giữa lúc tôi bận rộn nhất, sóng gió từ quá khứ lại bất ngờ ập đến. Một bức thư nặc danh được gửi đến hộp thư mã hóa của tổ chức, chỉ có dòng chữ, người cũ của cô sắp kết hôn. Thiệp mời đang trên đường đến tay. Tôi mở phong bì, tim như bị ai bóp nghẹt. Là một thiệp cưới của Tống Kha, người đàn ông năm xưa từ hôn tôi giữa lễ đường. Anh ta sắp cưới con gái chủ tịch tập đoàn Tống Thị, và điều trớ trêu nhất là hôn lễ sẽ diễn ra tại chính nhà thờ, nơi tôi từng đứng chờ anh ta suốt 3 tiếng dưới mưa. Tôi cầm tấm thiệp, cười lạnh. Phải chăng định mệnh đang muốn trêu ngươi? Tôi thêm lần nữa. Mạc Thiên bước vào phòng, liếc thấy tấm thiệp, liền hỏi, em định đi chứ? Tôi nhìn anh bình thản, dĩ nhiên. Em muốn chứng kiến bộ dạng của một kẻ từng ruồng bỏ em nay phải cúi đầu, nhìn em đi cùng người đàn ông quyền lực nhất châu Á. Mạc Thiên mỉm cười, không nói thêm gì, chỉ đưa tôi một bộ đầm đỏ rực, bó sát thân người, kèm một sợi dây chuyền đính kim cương máu, loại đá quý chỉ mafia cấp cao mới được sử dụng làm dấu hiệu nhận dạng. Ngày hôn lễ diễn ra, tôi bước xuống xe Rolls Royce trong ánh mắt ngỡ ngàng của toàn bộ quan khách. Tống Kha đứng chết lặng, đôi mắt mở to như không tin vào điều mình thấy. Tôi không nhìn anh ta, chỉ khoác tay Mạc Thiên, cùng bước thẳng vào khu vực VIP, nơi có hàng ghế riêng dành cho những người không thể đụng tới. Cô dâu, một cô gái trông nhạt nhòa và mờ nhạt bên cạnh ánh hào quang của tôi, nhìn tôi đầy lo sợ. Tôi chỉ nhẹ giọng chúc phúc rồi quay đi, để lại sau lưng là một lễ đường bỗng chốc im phăng phắc bởi sự xuất hiện của người phụ nữ mà đáng lẽ đã trở thành vợ hợp pháp của chú rể. Tối hôm đó, khi trở về biệt thự, tôi hỏi Mạc Thiên, anh không thấy phiền khi em dùng tên anh để trả thù chuyện cũ sao? Anh đáp bằng một cái ôm từ phía sau, anh vui vì em biết cách bảo vệ mình. Và hơn hết, anh tự hào khi cả thế giới thấy em là của anh. Tôi quay lại, nhìn vào mắt anh, lần đầu tiên không có lớp ngụy trang, không có toan tính, chỉ còn tình yêu thuần túy và niềm tin vững chắc. Tôi biết, từ nay trở đi, tôi sẽ không còn nhìn lại phía sau. Những người cũ, những tổn thương cũ, những cú phản bội đầy nước mắt, tất cả đã được gột sạch bằng máu, nước mắt và tình yêu của người đàn ông hiện tại. Tôi không còn là cô dâu bị ruồng bỏ năm nào. Tôi là vợ của ông trùm. 3 ngày sau lễ cưới của Tống Kha, tôi nhận được một cuộc điện thoại lạ vào lúc nửa đêm. Đầu dây bên kia vang lên một giọng nữ khản đặc, run rẩy. Nếu cô không muốn thấy người đàn ông của mình bị xé xác, tốt nhất nên đến kho hàng số 19 ở cảng Đông Giang.
một mình. Tôi không kịp mặc áo khoác, chỉ kịp với lấy khẩu súng giấu trong ngăn bàn và phi thẳng ra xe. Mạc Thiên đang ở Kyoto để xử lý một thương vụ đàm phán vũ khí, nhưng định vị của anh bị mất tín hiệu từ chiều, và trực giác của tôi mách bảo đây không phải trùng hợp. Trên đường đến cảng, những ký ức ngày đầu bước chân vào giới ngầm chợt ùa về, lạnh ngắt và sắc lẹm như lưỡi dao cứa vào tâm trí. Tôi từng nghĩ mình đã quen với sự tàn nhẫn, nhưng chỉ cần nghe đến cái tên Mạc Thiên và từ xé xác, máu trong tôi như đông cứng lại. Kho hàng số 19 tối om, cửa khóa bằng dây xích rỉ sét, bên trong chỉ có một ánh đèn huỳnh quang lập lòe. Tôi bước vào, tim đập thình thịch, nhưng tay vẫn giữ chặt cò súng. Không có ai cả, không có Mạc Thiên, không có giọng nữ khàn đặc nào. Chỉ có một màn hình lớn bật sáng ở phía cuối phòng, rồi phát ra một đoạn video quay lén, trong đó là tôi và Mạc Thiên hôn nhau tại sân bay Côn Minh. Một đoạn khác là lúc tôi ngồi điều phối hàng lậu tại phòng chỉ huy. Hình ảnh sắc nét, kèm theo logo một tổ chức địch, tôi từng tưởng đã bị xóa sổ, Hắc Lang. Tôi nhận ra mình đã trúng kế. Ngay lập tức, tôi quay người định rời đi, thì cửa sập xuống, khói mù bốc lên khắp phòng, khiến tôi ho sặc sụa. Tôi lấy khăn ướt che mũi, chạy về phía cửa phụ, nhưng lối đó cũng đã bị khóa chặt. Một giọng nói vang lên từ loa giấu trong trần, chào lại nhé, cô dâu của ông trùm. Lần này, không có ai đến cứu cô đâu. Tôi giận run người. Lũ Hắc Lang từng bị Mạc Thiên triệt tận gốc 2 năm trước, thủ lĩnh bị bắn chết, tài sản bị niêm phong. Không ngờ bọn chúng vẫn còn tồn tại, và giờ đang muốn chơi một ván cờ liều lĩnh, bắt đầu từ tôi. Tôi đạp tung một thùng hàng rỗng để tìm vật chắn, dùng bật lửa đốt vải tạo khói ngược để phá cảm biến khói, rồi dùng thẻ kim loại bẻ khóa cửa thoát hiểm. May mắn thay, tôi thoát ra khi vừa kịp nghe tiếng còi xe cảnh sát ở xa vọng đến. Tôi biết không thể báo cho chính quyền, vì người của tổ chức không bao giờ dựa vào pháp luật. Tôi chỉ có một cách, tìm Mạc Thiên. Chuyến bay sớm nhất sang Kyoto mất 3 tiếng. Tôi thuê ngay một phi cơ tư nhân và ra lệnh cho quản lý khu vực Tokyo hỗ trợ định vị các tín hiệu bất thường từ thiết bị mang trên người Mạc Thiên. Sau 40 phút, tôi nhận được tín hiệu yếu từ một khu biệt thự bỏ hoang nằm ven rừng Arashiyama, một nơi từng là trung tâm dưỡng thương cho các chiến binh thời chiến, nay bị bỏ hoang và rất dễ bị lợi dụng làm nơi giam giữ. Tôi không đợi ai đi cùng, chỉ mang theo 2 khẩu súng, một bộ thiết bị phá khóa và dao găm. Khi tôi tới, trời Kyoto vừa chuyển mưa, sương mù dày đặc phủ lên toàn bộ khu nhà. Bên trong, ánh đèn mờ ảo khiến mọi vật như đang dao động. Tôi men theo lối cầu thang gỗ đã mục, tìm thấy cánh cửa có khóa điện tử được cài bằng mã tiếng Trung giản thể, dấu hiệu của đám tàn quân Hắc Lang. Tôi bẻ khóa trong 15 giây, rồi bước vào căn phòng ngột ngạt với mùi thuốc sát trùng. Mạc Thiên bị trói vào ghế, áo sơ mi loang máu, mắt sưng, nhưng vẫn tỉnh táo. Anh nhếch mép khi thấy tôi, tưởng em không đến, anh định tự tháo chân rồi. Tôi không đáp, chỉ cười, rồi rút dao cắt dây trói. Ngay lúc đó, một tiếng súng vang lên sau lưng. Tôi phản xạ bắn trả, viên đạn xé gió trúng ngay trán kẻ phục kích, là tên cận vệ Hắc Lang tôi từng nhìn thấy trong video tại kho hàng. Mạc Thiên lảo đảo đứng dậy, tôi đỡ anh, tay vẫn không rời súng. Chúng tôi rút lui theo đường hầm thoát hiểm phía sau, nhưng trước khi rời đi, tôi đặt một thiết bị phát nổ hẹn giờ bên trong phòng, như một món quà chia tay cho đám còn sót lại của Hắc Lang. Tiếng nổ vang lên, khi chúng tôi vừa cách được hơn 100 mét, khói bốc lên nhuộm đỏ cả nền trời Kyoto. Trên xe trở về, Mạc Thiên nắm tay tôi, siết nhẹ, lẽ ra anh phải mang em đi trốn. Không nên để em dính vào nhiều chuyện như vậy. Tôi nghiêng đầu tựa vào vai anh, thở dài, chúng ta đã kết hôn, anh còn định giấu em đến bao giờ nữa. Đây là thế giới của anh, và giờ là của em. Mạc Thiên im lặng rất lâu, rồi thì thầm, từ hôm nay, em không còn là người đứng sau nữa. Em sẽ là người cùng anh đối mặt mọi thứ, kể cả kẻ địch khát máu nhất. Tôi mỉm cười, cảm thấy lòng mình vững chãi như vừa bước qua một bão giông. Khi trở lại căn biệt thự ở Thượng Hải,
tôi chính thức được bổ nhiệm là người đồng lãnh đạo tổ chức. Lần đầu tiên trong lịch sử thế giới ngầm, một phụ nữ đứng ngang hàng, ông trùm, mà không bị xem là bóng sau quyền lực. Tôi nhận lời mời họp mặt của các tổ chức lớn tại Macau, nơi các thế lực tài chính đen quy tụ để phân chia quyền lợi hậu chiến. Tại đó, tôi mặc một bộ siêu đen cắt may hoàn hảo, gương mặt lạnh tanh, sải bước giữa hàng trăm ánh mắt ngạc nhiên, dè chừng. Tôi không còn là cô gái bị từ hôn năm xưa. Tôi là người phụ nữ mà bất kỳ ai đụng tới cũng phải cân nhắc mình có đủ mạng để sống sót sau cú phản đòn không. Giữa buổi họp, một người đàn ông Tây Ban Nha, thủ lĩnh tập đoàn rửa tiền tại châu Âu, đứng dậy và nói, tôi nghe nói cô từng là người bị chồng sắp cưới bỏ rơi ngay giữa lễ đường. Vậy cô nghĩ mình có đủ bản lĩnh ngồi vào chiếc ghế này không? Tôi nhếch mép, rút khẩu súng giấu trong thắt lưng, kê lên bàn, rồi lạnh lùng đáp, cái ghế này không dành cho kẻ chưa từng bị phản bội. Vì chỉ có người từng nếm máu mới hiểu cách giữ quyền lực trong tay. Và tôi là người sống sót duy nhất sau 3 vụ ám sát trong 1 tháng. Ông có muốn thử xem tôi đủ tư cách chưa? Căn phòng im phăng phắc, người đàn ông Tây Ban Nha cúi đầu. Không ai dám lên tiếng thêm một lời. Đêm hôm đó, khi trở về phòng khách sạn, tôi nhìn ra ban công, thành phố Macau sáng rực như một viên kim cương vấy máu. Mạc Thiên bước đến, ôm tôi từ phía sau, em có hối hận không? Tôi cười nhạt, có. Nhưng là hối hận, vì không lật đổ tất cả bọn chúng sớm hơn. Chúng tôi cùng cười, giữa tiếng nhạc xa vọng và ánh sáng xa hoa. Tôi biết, sau đêm nay, tôi không còn là cô dâu của ông trùm. Tôi là chính tôi, một nữ vương trong thế giới của những kẻ máu lạnh. Cuộc hội nghị tại Macau khép lại bằng một tuyên bố chưa từng có tiền lệ. Từ nay, tôi Bạch Linh sẽ đồng nắm giữ quyền lực tối cao cùng ông trùm Mạc Thiên trên toàn khu vực Á, Âu. Thế giới ngầm không thiếu máu, nhưng thiếu nhất là lòng tin vào một người đàn bà từng bị xem là món hàng hôn nhân. Chính vì thế, để chứng minh địa vị mới, không chỉ dựa vào danh nghĩa vợ ông trùm, tôi phải đích thân ra tay với một vụ thanh trừng ngay trong nội bộ, điều mà tôi từng ghét cay ghét đắng. Mục tiêu là Lưu Hạc, cánh tay phải của Mạc Thiên trước kia, người đã 2 lần âm thầm bán thông tin nội bộ cho phe Hắc Lang để đổi lấy cổ phần tại một sàn giao dịch tiền ảo. Mạc Thiên từng tha hắn 1 lần vì tình nghĩa xương máu, nhưng với tôi, sự phản bội không có lần thứ 2. Tôi ra lệnh bắt sống hắn về trụ sở ở Thượng Hải, trói hắn trước mặt toàn bộ hội đồng cấp cao. Hắn không phủ nhận, hắn chỉ bật cười lạnh lẽo, cô nghĩ mình đủ tư cách giết tôi ư? Cô là ai trong thế giới này, ngoài cái danh vợ của anh Thiên? Tôi không nói gì, chỉ tiến đến gần, đặt súng vào trán hắn, không chớp mắt. Tôi là người từng bị đá khỏi lễ đường như rác, từng tự tay kéo chồng mình từ miệng súng trở về. Vậy anh nghĩ tôi còn gì để mất nữa không? Tiếng súng vang lên, hắn đổ gục, không một ai dám mở miệng. Từ hôm đó, tôi không còn là người phụ nữ chỉ đứng sau hậu trường sắp đặt. Tôi bước hẳn vào ván cờ, ngồi đối diện kẻ thù, trực tiếp ký kết các hợp đồng buôn bán dầu, khí đốt, kim cương và cả vũ khí với những tập đoàn tài phiệt từ Dubai đến New York. Nhưng chính lúc tôi tưởng mình đã kiểm soát tất cả, thì kẻ phản đòn lại không đến từ bên ngoài, mà từ phía cô em gái cùng cha khác, mẹ tên Bạch Thư. Con gái chính thất, từng được bố tôi đưa sang Mỹ du học từ nhỏ, luôn được xem là viên ngọc của gia tộc. Tôi từng nghĩ cô ta sống yên ổn trong vùng trời học thuật, chẳng can hệ đến thế giới của tôi. Nhưng sai rồi, rất sai. Một buổi tối khi tôi vừa trở về biệt thự sau cuộc gặp với thương nhân Nga tại bến cảng, quản gia trao tôi một bức thư được gửi từ California, không ghi tên, chỉ in dấu đỏ quen thuộc của nhà Bạch gia. Trong đó là bản sao một giấy hôn thú, tên cô dâu là Bạch Thư, chú rể là Trịnh Trường, phó chủ tịch tập đoàn Trịnh Thị, người từng quỳ gối cầu hôn tôi vào năm 20 tuổi nhưng bị tôi từ chối. Ngay sau đó là một tấm ảnh, Mạc Thiên và Bạch Thư bước ra từ cùng một nhà hàng tại Los Angeles. Không cần ai nói, tôi hiểu cô ta đang muốn gì, lật đổ tôi, giành Mạc Thiên. Và hơn hết, trả lại cái ghế con gái duy nhất mà cô ta cho là tôi đang chiếm dụng. Tôi giữ im lặng trong 3 ngày.
không nói với Mạc Thiên, cũng không nhắc tới trong hội đồng. Tôi chỉ ngồi trong phòng, xem lại từng hồ sơ, từng đoạn ký ức liên quan đến Bạch Thư. Cô ta không chỉ giỏi về tài chính, mà còn là chuyên gia thao túng truyền thông. 3 tháng trước, có một trang tin giả tung tin tôi từng được bao nuôi bởi một ông trùm già ở Bắc Kinh. Giờ tôi mới biết, IP truy cập đầu tiên của tin tức đó xuất phát từ Đại học Stanford, nơi cô ta theo học. Kế tiếp là vụ lộ thông tin container hàng lậu của tổ chức bị bắt tại Nam Hải. Cô ta là người đầu tiên tình cờ chia sẻ đoạn video đó lên Weibo. Tất cả sâu chuỗi lại, tôi hiểu Bạch Thư đã chuẩn bị cho cuộc lật đổ này từ lâu. Và tôi cũng biết, nếu mình không ra tay trước, cô ta sẽ không chỉ cướp mất ghế của tôi, mà còn khiến tôi trở lại đúng vị trí của 5 năm trước, một con tốt thí trên bàn cờ quyền lực. Tôi hẹn gặp cô ta tại một quán trà cổ kính ven sông, nơi mẹ tôi từng dẫn tôi đến vào mỗi dịp sinh nhật. Khi cô ta bước vào, tôi không ngạc nhiên với cách ăn mặc, váy ren trắng, tóc buộc nửa, khuôn mặt trang điểm nhẹ, ánh mắt ngây thơ vô hại. Cô ta ngồi xuống, gọi một ly trà hoa cúc, rồi mỉm cười nhìn tôi, chị dạo này nổi tiếng quá. Cả thế giới ngầm đều biết đến danh chị dâu của mafia. Em mừng cho chị. Tôi không đáp. Tôi nhìn thẳng vào mắt cô ta, cô ngủ với ai, hẹn hò với ai, tôi không quan tâm. Nhưng nếu cô còn tiếp tục chơi trò hèn hạ sau lưng tôi sẽ không để cô còn cơ hội viết di chúc. Bạch Thư bật cười, rót trà, giọng nhẹ như gió thoảng, chị tưởng chị giữ được một người đàn ông vì súng đạn, thì sẽ giữ được cả đời à? Chị có quyền, có tiền, nhưng thứ đàn ông cần là một người phụ nữ khiến họ muốn quay về nhà. Câu nói đó khiến tay tôi siết chặt ly trà đến nỗi rạn vỡ. Tôi đứng dậy, cúi người sát tai cô ta, thì thầm, cô nhầm rồi. Tôi không giữ ai cả. Nhưng nếu ai bước vào đời tôi, họ phải đủ bản lĩnh để ở lại. Và cô thì không. Tôi bỏ đi, để lại cô ta ngồi đó, ánh mắt không còn ngây thơ mà đầy độc khí. Đêm đó, tôi về gặp Mạc Thiên. Trong phòng ngủ, ánh đèn mờ nhạt khiến không gian trở nên quá thật. Tôi không nói gì, chỉ đưa anh xem ảnh và thư. Mạc Thiên nhìn tôi hồi lâu, rồi buông một câu, anh biết em sẽ điều tra được. Tôi ngạc nhiên, anh biết, vậy sao không chặn cô ta? Anh thở dài, ánh mắt trĩu nặng, vì cô ta không nhắm vào em, cô ta nhắm vào anh. Và anh muốn biết liệu người phụ nữ của anh có đủ mạnh để tự giữ ngai vàng, hay chỉ là một cô gái dựa vào bóng anh để tồn tại. Tôi im lặng rất lâu, rồi bước tới, cầm tay anh, cười lạnh, anh muốn chơi ván cờ tâm lý. Vậy chơi tới cùng đi. Nhưng nhớ, nếu em thua, em sẽ chết. Còn nếu anh thua, anh không chỉ mất vợ, mà còn mất cả thế giới này. Mạc Thiên ôm lấy tôi, lần đầu tiên, anh run rẩy như một đứa trẻ lạc đường. Và tôi hiểu, anh không chỉ thử tôi, anh cũng đang sợ chính mình. Sáng hôm sau, tôi ra lệnh cho toàn bộ hệ thống truyền thông ngầm tung tin Bạch Thư, từng là bạn gái cũ của thủ lĩnh tổ chức địch phía Bắc, người đã bị xử tử cách đây 6 tháng vì tội phản quốc. Tôi không cần cô ta chết, tôi chỉ cần cô ta bị loại khỏi bàn cờ, một cách âm thầm và tuyệt đối. Trong thế giới này, đôi khi một lời đồn còn đáng sợ hơn một viên đạn. 3 ngày sau, tôi nhận được tin Bạch Thư bị Stanford đình chỉ, tài khoản ngân hàng đóng băng vì nghi ngờ liên quan đến rửa tiền. Cô ta gọi cho tôi lúc nửa đêm, giọng nghẹn ngào, là chị làm phải không? Tôi đáp gọn, không, là em tự làm. Em đào hố, em rơi vào. Tôi chỉ đứng trên nhìn thôi. Cô ta gào lên, điên loạn, rồi tắt máy. Tôi buông điện thoại xuống, nhắm mắt. Lần đầu tiên trong đời, tôi biết mình không còn là cô gái yếu đuối bị tử hôn năm ấy. Tôi là một con mãnh thú, và máu đã thấm vào móng vuốt tôi từ lâu rồi. Sau cuộc thanh trừng im lặng với Bạch Thư, tôi tưởng mình sẽ có vài ngày được thở, nhưng thế giới ngầm chưa bao giờ yên. Một cuộc gọi từ Ý kéo tôi trở lại ván cờ sinh tử, nơi mà từng bước đi đều có thể đổi lấy cả mạng người. Người gọi là Lục Hàn, tay buôn vũ khí cộm cán của tổ chức Địa Hổ, từng là đồng minh của Mạc Thiên, nhưng cũng từng là kẻ cắm một con dao vào vai anh trong cuộc đàm phán ở Marseille năm ngoái. Hắn gọi tôi bằng giọng điệu thản nhiên,
Chào quý bà quyền lực, tôi muốn một cuộc gặp riêng. Không phải để giảng hòa, mà để mặc cả. Tôi hiểu, cuộc mặc cả của những kẻ như hắn chỉ kết thúc bằng máu. Nhưng tôi không từ chối. Tôi bay sang Florence cùng 2 vệ sĩ thân cận, không báo trước với bất kỳ ai, kể cả Mạc Thiên. Tôi muốn một lần tự mình đàm phán mà không cần cái bóng sau lưng. Cuộc gặp diễn ra tại một nhà thờ bỏ hoang ven sông Arno, nơi từng là nơi giao dịch thuốc viện vào thập niên 80. Lục Hàn đứng giữa ánh nắng rọi qua kính vỡ, trên tay là một hộp gỗ khắc hình con rắn quấn quanh súng, biểu tượng của dòng hàng vũ khí hạng nặng đến từ Ban Can. Hắn mỉm cười, đưa cho tôi một tập hồ sơ, tôi có bằng chứng Mạc Thiên từng ngầm hỗ trợ phe phản loạn tại Nam Mỹ. Cô muốn bao nhiêu để tôi không bán nó cho FBI? Tôi không nhìn hồ sơ, tôi chỉ nhìn vào mắt hắn. Vậy còn anh muốn bao nhiêu để tôi không gửi đoạn clip anh giết thằng cháu ruột vì dám phản đối hợp đồng buôn người tại Istanbul? Lục Hàn khựng lại, gương mặt hắn thoáng tái đi. Tôi móc điện thoại, bấm play. Tiếng la hét, máu văng khắp tường, giọng hắn quát, phản tao, tao cho mày xuống mồ gặp mẹ mày. Sau vài giây im lặng, hắn cười gằn, tôi thích cô rồi đấy, bà trùm. Được, hủy kèo. Hắn vỗ tay 2 cái, 2 gã cận vệ phía sau bỏ tay khỏi súng. Tôi không nói thêm gì, chỉ rút một bao thuốc ra, châm lửa, rồi quay đi. Lần đầu tiên tôi hiểu, sống sót trong thế giới này không phải vì bạn giỏi đàm phán, mà vì bạn biết đòn nào khiến đối phương câm miệng cả đời. Trở về Thượng Hải, tôi bị sốt cao 3 ngày liền. Bác sĩ nói tôi kiệt sức, thiếu ngủ, thiếu ăn, thiếu cả lý do để sống nếu không có chiến đấu. Nhưng điều tôi không ngờ là, trong những ngày tôi vắng mặt, có người đã bắt đầu thay tôi ký các giấy tờ nội bộ. Người đó là Mạc Thiên. Trợ lý đưa tôi một bản hợp đồng nhập khẩu nguyên liệu từ Trung Đông, phần chữ ký chủ tịch không phải của tôi, mà là bút tích của anh, kèm theo đóng dấu giám định giả mạo. Tôi cầm tờ giấy, tay lạnh ngắt. Tại sao? Anh đang thử tôi, hay đang từng bước thay thế tôi? Khi tôi đối diện anh vào tối hôm đó, Mạc Thiên ngồi trong phòng sách, ánh đèn vàng hắt lên sống mũi cao, đôi mắt tối tăm như vực sâu không đáy. Tôi ném bản hợp đồng xuống bàn, giải thích đi. Anh ngước lên, giọng khàn khàn, em biết anh không thích ai khác ký thay em. Nhưng nếu em chết ở Florence, ai sẽ duy trì tất cả? Tôi nghẹn lời. Anh đứng dậy, tiến đến gần, tay đặt lên vai tôi, mắt nhìn sâu, em sống được về là tốt. Nhưng nếu không, anh vẫn phải giữ vững đế chế này. Chẳng phải em từng nói, quyền lực không được phép gián đoạn vì tình cảm sao? Tôi nhìn anh thật lâu, rồi thở ra một tiếng cười chua chát, hóa ra anh cũng bắt đầu học cách đề phòng cả vợ mình. Anh không đáp, nhưng tôi biết một khi nghi ngờ đã bắt đầu, nó sẽ như vết nứt trong ly thủy tinh, không bao giờ lành lại. Những ngày sau đó, tôi không còn là người vợ mềm mỏng của ông trùm nữa. Tôi bắt đầu tái cấu trúc lại hệ thống giám sát nội bộ, gỡ bỏ 3 trợ lý cấp cao của anh, người đã từng là cánh tay phải của tổ chức từ thời trước khi tôi đến. Tôi tuyển người của riêng mình, toàn những nhân vật từng vào sinh ra tử ở các khu vực nóng như Myanmar, Afghanistan, Syria. Họ không trung thành với ai, chỉ trung thành với hợp đồng. Và tôi là người trả giá cao nhất. Mạc Thiên nhìn thấy hết, không ngăn cản, nhưng ánh mắt anh ngày một lạnh hơn. Chúng tôi ngủ cùng giường, nhưng không còn chạm vào nhau. Bữa tối chỉ toàn im lặng. Đôi khi tôi tự hỏi, mình còn cưới anh vì yêu, hay chỉ để không bị phụ tình thêm một lần nữa. Mọi thứ lên đến đỉnh điểm vào đúng đêm kỷ niệm 1 năm ngày cưới. Anh chuẩn bị một bữa tiệc nhỏ, có nến, có rượu vang, có cả nhẫn mới. Tôi bước vào, im lặng nhìn tất cả, rồi nói, chúng ta diễn đủ rồi. Anh ngạc nhiên, rút nhẫn ra hỏi, vì sao? Tôi đáp, vì trong mắt anh, em chưa bao giờ là người anh có thể đặt trọn niềm tin. Và trong tim em, anh cũng không còn là điểm tựa. Mạc Thiên đứng dậy, bóp chặt hộp nhẫn, gằn từng chữ, nếu em cảm thấy quyền lực quan trọng hơn hôn nhân, thì từ mai, đừng gọi anh là chồng nữa. Tôi cười lạnh, xoay người bỏ đi, để lại sau lưng tiếng ly vỡ tan, cùng một tình yêu rạn nứt không thể vá lành. 3 ngày sau,
tôi nhận được một bản hợp đồng ly thân, ký bởi chính tay Mạc Thiên. Trong đó ghi rõ, không can thiệp đời sống riêng, không quản lý tài chính đối phương, quyền nuôi con, nếu có, thuộc về người mẹ. Tôi không ký, tôi chỉ gọi luật sư và để họ làm việc với nhau. Tình yêu đã chết thì giấy tờ chỉ là nghi thức tang lễ sau cùng. Nhưng khi tôi tưởng mọi thứ đã chấm hết, một biến cố xảy ra. Trợ lý của tôi báo, có người đang theo dõi bà, từ một tổ chức lạ tên là Hồng Tự. Tôi tra lại, đó là tổ chức chuyên sát thủ đến từ Đài Loan, từng dính líu đến cái chết của ba, ông trùm Trung Á trong một tuần. Tôi biết kẻ đứng sau vụ này không ai khác ngoài kẻ đã bị tôi thanh trừng tháng trước, Lưu Hạc. Trước khi chết, hắn để lại một lời nhắn trong tù, tao chết không yên, chúng mày cũng đừng sống bình an. Giờ thì tôi tin, có những lời nguyền, chỉ chờ đúng thời điểm để hóa thật. Tôi triệu tập hội đồng. Lần đầu tiên trong lịch sử, tôi đứng giữa phòng họp, giơ cao tấm bản đồ, chỉ ra 17 điểm mà tổ chức Hồng Tự có thể tiếp cận chúng tôi trong 24 giờ tới. Tôi phân công ra lệnh, thiết lập thế phòng ngự. Tôi không chỉ bảo vệ mình, tôi bảo vệ cả một đế chế. Và lần đầu tiên, Mạc Thiên bước vào giữa cuộc họp, nhìn tôi, rồi tuyên bố, từ giờ phút này, bất cứ kẻ nào động đến cô ấy, đều là kẻ thù sống còn của tôi. Tôi nhìn anh, không nói, nhưng đôi mắt tôi không còn oán trách. Chúng tôi sau tất cả, vẫn đứng chung chiến tuyến. Không phải vì tình yêu, mà vì quyền lực, máu và sự tồn tại. Bắt đầu từ sáng sớm ngày hôm đó, không khí tại trụ sở chính của tập đoàn Mạc Thị ở trung tâm Thượng Hải trở nên căng thẳng đến mức chỉ cần một tia lửa nhỏ cũng có thể phát nổ. Những cánh cửa kính được phủ thêm lớp chống đạn, hệ thống camera được nâng cấp lên cấp độ quân sự và trên mỗi tầng đều xuất hiện bóng dáng của những vệ sĩ lạ mặt đến từ các khu huấn luyện tư nhân. Đó là quyết định của tôi sau khi nhận được cảnh báo về tổ chức sát thủ Hồng Tự, một thế lực từng ám sát cả Bộ trưởng Tài chính của Malaysia, ngay tại phòng họp. Tôi không còn mơ mộng về tình yêu, càng không có thời gian để buồn cho những lời nói tổn thương của Mạc Thiên. Thứ duy nhất tôi còn nắm giữ và không được phép để rơi là mạng sống của mình và đế chế mà tôi đã đổ máu để gây dựng. Tôi ngồi trong phòng điều khiển trung tâm, mắt dán vào màn hình theo dõi, lòng lạnh ngắt. Đúng 9 giờ 17 phút sáng, một tín hiệu đột nhập được phát ra từ hệ thống cửa ngầm phía Tây. Kẻ xâm nhập không dùng vũ khí nóng, không có bom, mà là một cô gái mặc đồ giao hàng, tay cầm gói quà sinh nhật, nét mặt bình thản như thể đang đến thăm người quen. Nhưng tôi không lạ gì trò này. Đằng sau lớp mặt nạ vô hại đó, tôi biết là một sát thủ chuyên dùng chất độc, từng khiến một ông trùm tại Philippines gục chết sau khi ngửi một bông hoa giả có tẩm chất độc thần kinh. Tôi không để cô ta bước quá 2 mét, chỉ một tín hiệu, đội an ninh đã áp sát, khống chế và tiêm thuốc, làm tê liệt thần kinh ngay tại chỗ. Tôi đứng nhìn kẻ sát thủ bị trói gô trên sàn, đôi mắt cô ta vẫn tràn đầy căm thù, rít lên từng chữ, mày cứ chờ đi, có một kẻ còn mạnh hơn cả mày đang đến. Tôi không bận tâm, kẻ mạnh hơn tôi, vậy cứ đến. Tôi không sinh ra để chết dưới tay bất kỳ ai. Buổi tối hôm đó, tôi quay về dinh thự riêng, nơi tôi từng gọi là nhà, nơi tôi và Mạc Thiên từng ngủ trong cùng một chiếc giường, từng cùng nhau thức trắng lên kế hoạch thanh trừng cả một chuỗi mafia Đông Âu, nơi tôi từng tin là nơi an toàn nhất đời mình. Nhưng giờ đây, mọi thứ chỉ còn là một căn biệt thự rộng lớn lạnh lẽo. Tôi đi qua hành lang, mọi ngóc ngách đều gợi lại những ký ức đau đớn. Trong phòng ngủ, mọi thứ vẫn được dọn gọn gàng, ga giường vẫn là màu xám cho anh từng thích, nhưng không còn hơi ấm. Tôi ngồi xuống mép giường, nhìn vào chiếc hộp nhỏ mà tôi từng cất trong ngăn kéo, nơi chứa tấm thiệp cầu hôn năm đó. Nét chữ của anh vẫn còn nắn nót, nếu em gật đầu, từ nay anh chỉ là của em. Tôi từng khóc vì nó, nhưng giờ đây, tôi chỉ cười nhạt. Tình yêu có thể viết bằng mực, nhưng quyền lực luôn được ký bằng máu. Tôi không biết rằng đêm đó, khi tôi đang nhốt mình trong nỗi trống rỗng, thì bên kia thành phố, tại một căn phòng tối không camera, không tiếng người,
Mạc Thiên đang gặp lại một người đàn ông đã từng biến mất khỏi thế giới này suốt 10 năm. Ông ta ngồi trong bóng tối, hút điếu xì gà Cuba đắt tiền, từng hơi một như đang nuốt cả oán thù vào lồng ngực. Tôi đã dạy cậu như thế nào? Lạnh lùng, quyết đoán, không được mềm lòng trước phụ nữ. Mạc Thiên đứng im, ánh mắt như thép nguội, cô ấy không phải phụ nữ bình thường. Người đàn ông kia bật cười, nhưng tiếng cười như tiếng kéo cắt vải, sắc và khô, càng nguy hiểm hơn. Một con hổ cái thông minh có thể phá hủy cả bầy đàn trong đêm. Cậu biết cậu đang nuôi cái gì trong nhà không? Mạc Thiên không trả lời. Ông ta tiếp, nếu cậu không ra tay trước, thì tôi sẽ... Một lát sau, Mạc Thiên đứng dậy, giọng trầm như tiếng trống trận, không ai được đụng vào cô ấy, kể cả ông. Rồi anh rời khỏi căn phòng. Sau lưng anh, người đàn ông vẫn hút xì gà, ánh mắt lóe lên tia chết chóc, vậy thì đừng trách ta vô tình, con trai. Sáng hôm sau, tôi được thông báo, tài khoản ngân hàng phụ của tôi bị khóa tạm thời, lý do có dấu hiệu rửa tiền quốc tế. Điều đó là không thể, vì mọi khoản giao dịch đều được tôi kiểm soát chặt chẽ. Tôi lập tức gọi đội tài chính, nhưng tất cả đều trả lời máy bận. Rồi tôi nhận được tin, Phó Chủ tịch Tài chính đã bị bắt cóc. Một phong thư được gửi đến dinh thự, trong đó có một ngón tay kèm theo lời nhắn, muốn hắn sống, hãy giao một thứ quý giá nhất của cô. Tôi biết đây không còn là trò chơi nữa, đây là chiến tranh. Tôi triệu tập toàn bộ nhân sự cấp cao về trụ sở, nhưng chỉ có phân nửa đến được, nửa còn lại mất tích hoặc bị giám sát. Mạng lưới của tôi đang bị đánh phá từ bên trong. Tôi đứng trước màn hình, bản đồ đỏ rực với các điểm đánh dấu nguy cơ, môi tôi khẽ bật ra hai từ nội gián. Ai đó đang lật ngược cả bàn cờ, và kẻ đó phải rất quen tôi, hiểu rõ từng đường đi nước bước. Tôi lệnh cho người thân cận điều tra toàn bộ thiết bị liên lạc, dữ liệu, lịch trình trong 3 tháng qua. Và rồi, tôi phát hiện, người duy nhất biết rõ tất cả các cuộc giao dịch mật, các kế hoạch mở rộng vùng ảnh hưởng, người duy nhất có dấu vân tay mở được két số bí mật là Mạc Thiên. Tôi không muốn tin, nhưng bằng chứng không thể chối cãi. Tôi ngồi lặng hàng giờ, không khóc, không thở, chỉ cảm giác như lồng ngực mình bị khoan thủng. Tại sao? Anh làm vậy vì quyền lực hay vì muốn tôi biến mất khỏi thế giới này? Đúng nửa đêm, tôi quay lại trụ sở, không báo trước. Và tôi nhìn thấy cảnh tượng tôi không bao giờ quên suốt đời. Mạc Thiên đang ngồi trong phòng họp tối om, trước mặt là tập hồ sơ dày, trong đó ghi lại toàn bộ kế hoạch thâu tóm cổ phần đứng tên tôi. Anh không bất ngờ khi thấy tôi. Anh chỉ nói, em đến rồi. Tôi cười, đến để biết hóa ra, người chồng mình từng yêu sâu đậm lại, chính là người đang từ từ giết chết mình bằng tay không dính máu. Anh đứng dậy, ánh mắt thâm trầm, anh không muốn em chết. Anh chỉ muốn em rời khỏi ván cờ này. Vì em, quá mạnh, và sẽ không bao giờ được tha nếu còn tiếp tục sống trong thế giới này. Tôi bật cười chua chát, vậy anh định cứu em bằng cách lột hết quyền lực của em, rồi để em bị làm mồi cho bọn hồng tự. Anh không nói gì. Tôi bước tới, giáng cho anh một cái tát. Nhưng anh không né, chỉ nhắm mắt lại. Xin lỗi, anh nói. Lần đầu tiên, tôi thấy một Mạc Thiên không phải ông trùm, không phải kẻ tính toán, không phải người điều khiển cả mạng lưới mafia bằng một cái nhấc điện thoại, mà là một người đàn ông thất bại, đứng trước người phụ nữ mình yêu mà không biết cách giữ. Tôi quay đi, không mang theo gì ngoài một chiếc USB chứa toàn bộ dữ liệu bí mật. Ra khỏi trụ sở, tôi không có nơi nào để đi. Tình yêu đã vỡ, quyền lực đang bị cướp, niềm tin tan nát. Nhưng tôi vẫn còn bản lĩnh. Tôi sẽ không để ai viết kết cục đời mình ngoài chính tôi. Mưa trút xuống thành phố như trút hết nỗi căm giận của trời đất. Từng hạt mưa lạnh buốt quất vào mặt tôi, khiến da thịt đau rát, nhưng không đau bằng cơn bão đang cuộn xoáy trong lòng. Tôi bước đi giữa đêm tối không đích đến, chiếc USB nắm chặt trong tay như một mảnh lưỡi dao cắm vào tim. Mạc Thiên đã phản bội tôi, không chỉ bằng lời nói hay hành động, mà bằng cả âm mưu và sự nhẫn tâm lạnh lùng đến tột cùng. Người đàn ông tôi từng yêu, từng tin tưởng, từng nghĩ sẽ cùng mình đi hết quãng đời còn lại,
lại là người toan tính từng bước để đưa tôi ra khỏi cuộc chơi, như thể tôi là quân cờ thừa thãi cần bị loại bỏ. Nhưng anh không biết một điều, tôi chưa từng là quân cờ, tôi sinh ra để làm người chơi. Dưới cơn mưa dày đặc, tôi bước vào một quán bar cũ nằm sâu trong khu phố Tân Kiều, nơi từng là địa bàn cũ của một băng nhóm mafia đã bị xóa sổ. Tôi biết ở đó có người tôi cần, Huyền. Một hacker từng phá vỡ hệ thống bảo mật của Interpol chỉ để tìm thông tin về người mẹ thất lạc. Cô ấy nợ tôi một mạng và tôi biết Huyền sẽ không từ chối. Cô nhìn tôi từ trên xuống dưới, rồi khẽ nhíu mày, bộ dạng này không phải vừa từ hôn lễ của hắn ta ra chứ? Tôi không trả lời, chỉ đưa USB ra. Mở nó, càng sớm càng tốt. Không cần thêm lời nào, cô ấy dẫn tôi vào phòng tối, kết nối thiết bị và bắt đầu giải mã. Mỗi dòng code hiện lên là mỗi vết dao khắc sâu thêm vào lòng tôi. Tên tôi bị chuyển nhượng từ chủ sở hữu cổ phần chính sang người khác dưới danh nghĩa hợp tác ngầm. Tài khoản ngân hàng bị phân tán, chuyển về các công ty ma ở đảo quốc không kiểm soát. Kế hoạch thâu tóm Mạc Thị được ghi lại chi tiết từng bước. Từng bản hợp đồng, từng dấu vết, từng chữ ký đều có bàn tay của Mạc Thiên đứng sau. Nhưng có một điều tôi không ngờ, người ký duyệt cuối cùng cho tất cả lại là một cái tên tôi không hề nghĩ đến. Dương Hạo, người từng là vệ sĩ thân cận của tôi, cũng là người anh họ mà tôi tin tưởng nhất, từng thề sẽ chết dưới chân tôi, chứ không bao giờ phản bội. Tôi gục xuống ghế, trái tim như bị ai bóp nghẹt. Cả thế giới như đang bóp nát, tôi bằng hai bàn tay nhơ nhuốc. Huyền đặt tay lên vai tôi, cô phải làm gì đó trước khi quá muộn. Mạng lưới này sâu hơn cô tưởng. Tôi gật đầu. Tôi không được phép yếu đuối thêm một giây nào nữa. Tôi lập tức ra lệnh truy ngược IP của toàn bộ chuỗi chuyển nhượng, thiết lập hệ thống cảnh báo giả để câu cá lớn. Và đúng như tôi đoán, chỉ 1 giờ sau, tín hiệu từ một thiết bị theo dõi được kích hoạt tại khách sạn JW Marriott. Người đang ở đó là Dương Hạo. Tôi thay bộ đồ đen, buộc tóc cao, trang bị vũ khí ngầm, rồi một mình lái xe đến. Tôi không cho bất kỳ ai theo. Trận này, tôi phải tự kết thúc. Tôi đứng trước cửa phòng 1806, tay cầm súng, hít một hơi thật sâu rồi đạp tung cửa. Dương Hạo quay lại, không bất ngờ, như thể đã chờ sẵn, tôi biết cô sẽ đến. Tôi siết cò súng, ánh mắt không chớp, tại sao? Tôi đã cho anh tất cả. Anh ta cười khinh, vì cô cho tôi mọi thứ, nên tôi mới có thể lấy lại tất cả. Cô nghĩ tôi làm vệ sĩ cả đời để hít khói phía sau cô sao? Tôi bắn, nhưng chỉ sượt vai. Anh ta không né, chỉ nhíu mày, rút khẩu lục trong ngăn kéo rồi lao tới. Chúng tôi vật nhau trên sàn, súng văng ra, máu bắt đầu chảy, nhưng tôi không dừng lại. Tôi nhớ từng bài học sinh tồn, từng đòn cận chiến tôi học từ khi mới 16 tuổi. Tôi không đánh để hạ, tôi đánh để giết. Cuối cùng, tôi cắm con dao nhỏ giấu trong cổ tay áo vào bụng anh ta, máu vụt ra nóng rực. Dương Hạo thở gấp, gục xuống, miệng lẩm bẩm, cô mạnh quá. Tôi cúi xuống gằn giọng, tôi sinh ra không phải để làm kẻ yếu. Rồi tôi đứng lên, gọi cấp cứu, không phải vì tôi mềm lòng, mà vì tôi cần hắn sống để lôi hết những kẻ đứng sau ra ánh sáng. Sáng hôm sau, tôi triệu tập toàn bộ cổ đông cấp cao, còn trung thành về phòng họp khẩn cấp tại biệt thự phía Nam, nơi không có bất kỳ thiết bị nào có thể bị gắn theo dõi. Tôi bước vào, dáng người uy quyền, ánh mắt lạnh lẽo, và bắt đầu trình bày những bằng chứng trong USB. Mọi người sững sờ. Có người tái mặt, có người run rẩy, có kẻ cố cười gượng. Nhưng tôi không cho ai cơ hội chống chế. Từ hôm nay, nếu ai còn dây dưa với Mạc Thiên hay tổ chức Hồng Tự, tôi sẽ coi như kẻ thù. Tôi không cần lời giải thích, tôi chỉ cần kết quả. Một sự im lặng đến rợn người bao trùm cả phòng họp. Rồi một người đứng lên, cô Tư Lâm, giám đốc điều hành khu vực châu Âu, giọng vững, tôi đi theo cô. Sau đó là người thứ hai, thứ ba, tôi biết không phải ai cũng trung thành, nhưng chỉ cần đa số vẫn đứng về phía tôi vẫn còn cơ hội lật bàn cờ. Buổi tối hôm đó, tôi ngồi một mình trước ban công nhìn xuống thành phố. Dưới ánh đèn,
Cả Thượng Hải như một mê cung khổng lồ, và tôi là con quái vật bị phản bội, bị dồn ép, nhưng chưa gục ngã. Tôi nhắm mắt lại, nghĩ về ngày đầu tiên tôi bước vào thế giới này, không phải vì quyền lực, cũng không vì tiền, mà vì tôi muốn bảo vệ những người tôi yêu. Nhưng giờ đây, người tôi yêu đã quay lưng. Người tôi tin phản bội. Tôi chỉ còn lại chính mình. Và tôi chấp nhận điều đó. Bởi vì, khi một người phụ nữ không còn gì để mất, cô ta mới thật sự là mối nguy lớn nhất. Đúng lúc ấy, điện thoại tôi đổ chuông. Là số lạ. Tôi nhấc máy. Một giọng trầm thấp vang lên, không giới thiệu, không vòng vo. Nếu cô muốn biết ai thật sự đứng sau Hồng Tự, hãy đến cảng Nam Tân, lúc 3 giờ sáng. Tôi chưa kịp hỏi thì đầu dây bên kia đã cúp. Tôi siết chặt điện thoại. Trò chơi vừa chuyển sang vòng mới, tăm tối hơn, nguy hiểm hơn. Nhưng tôi không sợ, vì tôi là người đã sống sót qua cả máu và phản bội. Tôi đứng dậy, bước vào đêm, lòng chỉ có một suy nghĩ duy nhất, kết thúc sẽ do tôi định đoạt. Không phải hắn, không phải Hồng Tự, không phải quá khứ, mà là tôi, người đàn bà từng bị phản bội và đang trở thành cơn bão quét sạch tất cả những gì từng dám xem thường mình. Gió biển thốc vào mặt tôi buốt lạnh như dao cắt, cảng Nam Tân giữa đêm vắng lặng, nhưng ẩn chứa một thứ gì đó chết chóc và rình rập. Tôi đến đúng 3 giờ sáng như lời hẹn trong cuộc gọi nặc danh đêm qua, không vệ sĩ, không camera, không vũ khí công khai, chỉ có một con dao nhỏ giấu trong ống tay và chiếc đồng hồ tích hợp định vị GPS do Huyền cài đặt. Chiếc xe dừng lại bên lề bến tàu cũ kỹ. Tôi không bước xuống ngay mà quan sát trong gương chiếu hậu, và rồi hắn xuất hiện trong bộ áo mưa dài màu đen, dáng cao lớn, mái tóc được che bởi mũ rộng vành, nhưng giọng nói khi cất lên thì không thể lẫn vào đâu được. Hắn chậm rãi bước đến, đứng dưới cột đèn vàng nhạt, ánh sáng chỉ đủ hắt một phần gương mặt để tôi nhận ra là Tề Kha, người đàn ông từng là cánh tay phải của Hồng Tự, tưởng đã chết trong một vụ cháy 2 năm trước. Người từng nói với tôi câu cuối cùng, muốn giết rắn, phải chặt đầu nó. Hắn còn sống, và còn mạnh hơn xưa. Tôi bước xuống xe, hai mắt không rời hắn. Sao giờ anh mới xuất hiện? Hắn không đáp, chỉ đưa cho tôi một phong bì dày. Trong đó là loạt ảnh chụp những cuộc họp bí mật của Mạc Thiên với những nhân vật cấp cao trong giới tài phiệt và mafia quốc tế. Có cả người từng tài trợ cho chiến dịch tranh cử của một tổng thống nước lớn. Kèm theo đó là bản đồ kho vận chuyển vũ khí hạng nặng của Hồng Tự, được ngụy trang dưới vỏ bọc một hãng vận tải biển. Tôi lật đến trang cuối, ảnh chụp Mạc Thiên đang trao một vali cho một người đàn ông đeo kính đen. Phía sau là cờ của tổ chức Tử Môn. Tôi rít lên, là Liên minh quốc tế. Tề Kha gật đầu. Và họ không chỉ muốn thao túng tài chính, họ đang chuẩn bị một cuộc chiến mới. Cô không còn nhiều thời gian đâu. Tôi nhét tất cả tài liệu vào áo khoác, nhìn hắn. Vì sao anh giúp tôi? Hắn đáp bằng một nụ cười mỉa mai. Vì tôi từng là một con cờ như cô, giờ tôi muốn đứng trên bàn cờ. Rồi hắn quay lưng đi, không chào, không hẹn gặp lại, như một bóng ma biến mất vào màn sương mù dày đặc của cảng biển. Tôi trở về căn biệt thự phía tây, nơi không ai biết, nơi tôi thiết lập trung tâm điều phối tạm thời. Huyền chờ sẵn, vừa thấy tôi bước vào liền cắm USB mới vào máy. Chưa đầy 5 phút, cả căn phòng hiện lên hàng loạt sơ đồ vận chuyển, lịch trình, mã xác nhận, tất cả được mã hóa theo chuẩn quân sự. Chúng đang chuẩn bị đợt hàng mới, đi từ Singapore về Đà Nẵng rồi sang Quảng Châu. Huyền nói, cô cần can thiệp trước khi chúng hợp nhất lô hàng này với kho chính, nếu không, cả khu Đông Nam Á sẽ nằm trong tay bọn chúng. Tôi nheo mắt, vậy thì phải ra tay trước. Ngay lập tức, tôi liên hệ với Vân, một điệp viên hai mang từng làm việc với cả Bộ Nội an và Cục Phòng chống ma túy. Tôi cần một cuộc đánh úp không chính thức, không giấy tờ, không để lại dấu vết. Cô có thể làm không? Vân đáp, chỉ cần cô lo kinh phí, tôi lo người. Tôi cười khẽ, không thiếu tiền, chỉ thiếu người có thể tin. Cô ấy im lặng vài giây rồi nói, lần này, tôi tin cô, và đó là tất cả những gì tôi cần. 3 ngày sau, tại một nhà kho bỏ hoang ở ngoại ô Đà Nẵng, một nhóm người mặc đồ công nhân bắt đầu chuyển từng kiện hàng vào container dán mác trà Thái. Không ai ngờ rằng bên trong không phải là trà,
mà là bộ phận lắp ráp của vũ khí sinh học thế hệ mới, thứ từng được sử dụng thử nghiệm trong vùng chiến sự và gây ra cái chết cho hàng ngàn người mà không để lại dấu vết. Tôi ngồi trong xe chỉ huy di động cách đó 3 km, theo dõi toàn bộ qua hệ thống drone mini. Đợi đến thời điểm định trước, tôi gật đầu với Vân qua bộ đàm, và chỉ 3 giây sau, hàng loạt tiếng nổ nhỏ vang lên, là pháo gây mê hạng nặng, khói trắng phủ đầy khu vực. Đám người không kịp phản ứng ngã gục như búp bê đứt dây. Đội của Vân ập vào, không có tiếng súng, không có máu, chỉ có sự chính xác đến lạnh người. Trong vòng 8 phút, toàn bộ khu vực được kiểm soát, toàn bộ thiết bị được chuyển về một phòng thí nghiệm bí mật do tôi tài trợ từ 3 năm trước. Tôi không để bất kỳ bằng chứng nào lọt ra ngoài, không cho truyền thông, không cho pháp luật, vì đây không phải là cuộc chiến của luật pháp, đây là cuộc chiến của kẻ sống sót cuối cùng. Tối hôm đó, tôi nhận được một tin nhắn từ số của Mạc Thiên, cô đã bước quá sâu rồi, quay đầu vẫn kịp. Tôi bật cười thành tiếng, lặng lẽ gõ trả lời, anh còn chưa thấy địa ngục mà tôi chuẩn bị cho anh đâu. Rồi tôi tắt điện thoại, tháo pin, ném vào bồn nước axit. Đêm đó, khi tôi quay về biệt thự, trời bắt đầu đổ cơn mưa rào, tiếng sấm như đánh vào chính lồng ngực tôi. Nhưng chẳng có gì khiến tôi sợ hãi hơn sự im lặng từ phía Hàn Trạm. Kể từ khi tôi hành động đơn phương đánh úp kho hàng ở Đà Nẵng, anh ta không gọi, không nhắn, không hỏi một lời. Dù tôi biết rõ, mọi hành tung của tôi đều không qua được mắt người như anh. Tôi vừa bước vào đại sảnh, thì cánh cửa phía tầng 2 mở ra. Anh đứng đó, ánh đèn hắt xuống một bên gương mặt góc cạnh lạnh lùng. Điếu thuốc kẹp hờ giữa ngón tay, đôi mắt tối sầm như vực sâu không đáy. Em giỏi lắm, dám tự tiện hành động sau lưng tôi. Giọng anh không lớn, nhưng lạnh như băng. Tôi không né tránh, nhìn thẳng vào anh. Tôi không phải con rối của anh, Hàn Trạm. Tôi cũng có đầu óc và quyết định riêng. Anh bước xuống từng bậc thang, chậm rãi mà đầy uy lực. Em có biết việc em làm suýt nữa khiến toàn bộ kế hoạch Liên minh Đông Nam bị lộ không? Tôi siết tay, tôi không cần biết kế hoạch lớn của anh là gì. Nhưng nếu anh không ngăn được Mạc Thiên, tôi sẽ ngăn. Anh dừng lại trước mặt tôi, giơ tay bóp cằm tôi thật mạnh, ánh mắt đỏ rực. Em nghĩ em là ai? Một con tốt thí cờ à? Tôi bật cười, dù môi bị đau rát. Không, tôi là người phụ nữ mà anh cưới trước toàn thế giới đấy thôi. Hay anh đã quên? Câu nói đó như lưỡi dao đâm thẳng vào lòng kiêu ngạo của Hàn Trạm. Anh buông tay ra, xoay người, ném điếu thuốc chưa cháy hết xuống nền gạch. Từ nay, mọi hành động của em đều phải qua tôi. Nếu không tôi sẽ nhốt em lại thật sự. Tôi gằn giọng, vậy anh cứ thử đi, Hàn Trạm. Anh sẽ mất tôi nhanh hơn anh tưởng đấy. Anh quay lại nhìn tôi lần cuối, ánh mắt như thiêu đốt, rồi bỏ đi vào màn mưa ngoài trời, để lại tôi đứng đó, đơn độc, trái tim nghẹn lại vì giận dữ và cả nỗi đau không tên. Tôi quay về phòng, bật màn hình máy tính lên, toàn bộ dữ liệu về tuyến đường chuyển hàng của Liên minh quốc tế đã được giải mã. Điểm đến tiếp theo là một khu biệt lập ven sông Hồng, nơi tưởng như là khu resort nghỉ dưỡng, nhưng thật ra là trạm trung chuyển người, thứ hàng hóa nguy hiểm nhất mà Mạc Thiên đang thao túng. Những đứa trẻ bị bắt cóc từ khắp Đông Dương. Tôi không thể chờ Hàn Trạm phê duyệt, tôi không thể nhắm mắt làm ngơ, tôi phải hành động ngay, dù cái giá là chính mạng sống mình. Tôi liên lạc với một người từng nợ tôi ân tình, Thịnh, cựu đặc vụ bị khai trừ vì tự ý giết chết con tin để cứu một nhóm dân thường, giờ đang sống chui nhủi trong giới ngầm như một sát thủ tự do. Cô chỉ cần tôi đột nhập, thu thập chứng cứ hay, kết liễu luôn. Giọng hắn khàn khàn qua điện thoại. Tôi đáp, tôi cần cả ba. Hắn cười khẩy, khẩu vị nặng đấy. Tôi im lặng một giây rồi đáp, và tôi sẽ trả đúng giá, bằng bất cứ thứ gì. Hắn gật, tối mai, 1 giờ sáng, gặp tôi ở hầm tàu điện bỏ hoang số 11, đem theo ảnh vệ tinh và sơ đồ bố trí. Tôi ghi lại rồi tắt máy, trong lòng bỗng dâng lên nỗi dự cảm bất an. Tối hôm sau, đúng giờ hẹn, tôi đến điểm hẹn. Bên trong hầm tối đen như mực, mùi ẩm mốc bám dính vào từng sợi tóc. Thịnh đứng đó, tay đeo găng, ánh mắt lạnh tanh. Cô dám đi một mình à? Không sợ tôi giết luôn cô để bịt miệng? Tôi đáp, nếu anh muốn giết tôi thì đã không nhận lời gặp. Tôi không ngốc. Hắn cười nhẹ, ánh mắt hơi dịu xuống. Tốt, bắt đầu thôi. Tôi trải sơ đồ trên mặt thùng sắt cũ,
chỉ từng vị trí có lính gác, camera ngụy trang, lối thoát hiểm, và đặc biệt là vị trí chứa các bé bị nhốt trong phòng tối dưới tầng hầm. Hắn lặng im nghe hết, sau đó gật đầu, được, tôi sẽ thu thập dữ liệu. Cô chuẩn bị sẵn người bên ngoài để đưa bọn trẻ đi, đừng để chúng quay lại tìm được. Tôi gật đầu, lòng thắt lại khi nghĩ đến lũ trẻ đang sống như tù nhân dưới bàn tay bọn buôn người. Sáng hôm sau, khi trời còn chưa kịp sáng, Thịnh gửi tín hiệu, xong việc, đi thôi. Tôi lái xe đến điểm hẹn, thì thấy hắn đang ngồi hút thuốc bên vệ đường, tay dính máu nhưng ánh mắt thản nhiên. Cô có biết trong bọn đó có một đứa bé gọi tôi là bố không? Tôi giật mình, hắn tiếp, tôi không phải bố nó, nhưng chắc từng người giống tôi từng lừa nó thế. Tôi im lặng, không biết nên an ủi hay câm nín. Hắn đưa USB chứa dữ liệu cho tôi rồi bước đi, không nói thêm lời nào. Tôi mở tập tin ra xem, và trong đó tôi thấy đoạn video có sự hiện diện của một người không ngờ tới, Thư Lam, người con gái đang được Mạc Thiên cầu hôn, và là người từng là bạn thân nhất của tôi. Cổ họng tôi nghẹn lại khi thấy cô ta mặc áo blue trắng, đang kiểm tra từng đứa trẻ, ra lệnh cho thuộc hạ tiêm thuốc, làm yếu hệ thần kinh. Đứa này phản ứng nhanh quá, chuyển nó sang nhóm X. Câu nói đó khiến tôi run rẩy. Tôi không chỉ đang đối đầu với đám đàn ông quyền lực, mà là một mạng lưới đen tối, có cả phụ nữ như Thư Lam đứng đầu. Cô ta không chỉ cướp đi người tôi yêu, mà còn là kẻ mua bán sinh mạng vô tội. Tôi nắm chặt tay, mạch máu giật giật như sắp nổ tung. Thư Lam, tao đã tha cho mày một lần, nhưng lần này, mày không còn cơ hội nữa đâu. Tôi gửi bản sao đoạn video cho Huyền, bảo cô ấy phát tán theo chuỗi ẩn danh. Nếu tôi gặp chuyện, rồi tôi ngồi trước gương, cởi chiếc nhẫn cưới ra, đặt lên bàn, nhìn nó thật lâu như nói lời từ biệt, bởi vì tôi biết, sau đêm nay, hoặc tôi thắng, hoặc tôi biến mất mãi mãi khỏi thế giới này. Đêm đen như mực, trời đổ mưa phùn lấm tấm, trên mặt đường gồ ghề phủ đầy bụi đỏ. Tôi đứng im trong chiếc áo khoác đen dài, phía sau là một xe tải nhỏ đã được cải trang. Bên trong chứa gần 30 đứa trẻ đang được gây mê tạm thời. Đèn pin từ xa chớp lên một lần, rồi tắt đi ngay. Đó là tín hiệu của Thịnh. Tôi biết nhiệm vụ bước đầu đã thành công, nhưng phần nguy hiểm nhất mới bắt đầu. Vì chỉ cần một mắt xích sơ hở, toàn bộ kế hoạch sẽ đổ bể. Tôi bước tới, mở cửa xe cho bọn trẻ ra ngoài từng đứa. Đôi mắt lờ đờ vô hồn, ánh nhìn hoảng sợ. Một bé gái run lẩy bẩy nắm lấy vạt áo tôi. Cô ơi, tụi cháu có phải sắp bị đem đi bán nữa không? Cổ họng tôi nghẹn lại, tôi cúi xuống, siết tay con bé. Không đâu, từ nay các cháu tự do rồi. Tôi bế con bé lên xe cứu thương, rồi quay đầu lại nhìn, nơi từng là địa ngục giam giữ các linh hồn bé nhỏ. Nhưng tôi không ngờ rằng, ngay lúc ấy, từ phía xa vang lên tiếng động cơ, rồi ánh đèn pha dọi thẳng vào mắt. Một đoàn xe SUV bọc thép phóng đến, dừng gấp lại giữa con đường đất. Từ trong bước ra một người đàn ông mặc âu phục đen, Mạc Thiên. Khuôn mặt hắn tối sầm, nụ cười méo mó hiện lên. Cô tưởng giỏi lắm sao? Một mình phá cả đường dây của tôi đứng chắn phía trước xe cấp cứu, ánh mắt không sợ hãi. Thứ buôn người như anh, dù giấu kỹ đến đâu cũng sẽ lộ ra thôi. Hắn phì cười, rút khẩu súng bạc ra, chỉ thẳng vào đầu tôi. Vậy để tôi tiễn cô đi trước bọn trẻ nhé. Tôi không chớp mắt, nhưng đúng lúc hắn siết cò, một phát súng vang lên từ phía sau. Viên đạn xuyên qua bắp tay hắn gào lên, quay đầu lại, là Hàn Trạm. Anh bước ra từ bóng tối, áo sơ mi trắng đẫm nước mưa, gương mặt lạnh như băng giá ngàn năm, khẩu súng trong tay vẫn còn bốc khói. Đụng vào cô ấy, là anh tự ký giấy chết. Mạc Thiên lùi lại, tay ôm vết thương, máu chảy ròng ròng nhưng miệng vẫn không chịu thua. Mày yêu nó đến thế cơ à? Một con đàn bà phản bội mày không tiếc. Hàn Trạm nạp đạn lạnh lùng. Tôi không quan tâm cô ấy là gì, miễn là cô ấy còn thở, thì đừng ai động vào. Rồi anh bắn tiếp phát thứ hai. Lần này trúng vào chân trái của Mạc Thiên. Đám đàn em phía sau hoảng loạn rút súng. Nhưng trước khi kịp làm gì, một đoàn xe từ phía sau đồng loạt bật còi. Đèn chớp xanh đỏ liên tục. Cảnh sát quốc tế và đặc vụ phản gián đã giăng lưới từ trước. Tôi quay sang nhìn Hàn Trạm, thì thầm, là anh đã theo dõi tôi từ đầu đúng không? Anh không trả lời, chỉ kéo tôi vào lòng thật chặt,
Giọng anh thì thầm bên tai, tôi không thể để em chết, vì tôi chưa từng nói với em rằng tôi yêu em nhiều đến mức nào. Cảnh sát lập tức khống chế toàn bộ đám người của Mạc Thiên, bắt trói hắn lại, bọn trẻ được đưa lên xe cứu thương và phân loại bảo vệ. Thịnh đến bên tôi, đưa một chiếc điện thoại đã mở sẵn camera, phát hiện thêm một tập tin mới vừa gửi về từ một số ẩn danh. Đoạn clip Thư Lam đang bị tra khảo, gương mặt cô ta trắng bệch, nước mắt rơi không ngừng, tôi chỉ làm theo lệnh. Tôi không biết bọn trẻ đó sẽ bị, tiếng roi da quất xuống liên tục, giọng người đàn ông trong video rít lên, cô bán người cho tổ chức với giá 5.000 đô la Mỹ một đứa, mà còn chối à, tôi đứng lặng, trong lòng chỉ còn sự trống rỗng. Thư Lam từng là bạn thân nhất của tôi, từng chia nhau ổ bánh mì và giấc mơ du học ngày xưa, giờ đây lại là kẻ nhúng tay vào tội ác, không thể dung thứ. Hàn Trạm nắm tay tôi kéo ra xa, giọng anh trầm xuống, vụ này sẽ lên tòa quốc tế, em không cần phải dính líu thêm nữa đâu. Tôi lắc đầu, không, tôi sẽ đứng ra làm nhân chứng. Tôi muốn chính tay mình tiễn những kẻ khốn nạn đó vào tù, và khiến cả thế giới thấy rằng phụ nữ không yếu đuối, không dễ bị dẫm nát. Ánh mắt anh dịu lại, bàn tay siết chặt tay tôi hơn, rồi anh nói nhỏ, sau tất cả, nếu em muốn rời đi, tôi sẽ không giữ nữa, nhưng nếu em muốn ở lại, tôi thề sẽ không để em cô độc thêm một giây nào nữa. Tôi ngẩng đầu nhìn anh, trong màn mưa mịt mờ, gương mặt anh có những nét đau thương mà tôi chưa từng thấy. Tôi không nói gì, chỉ khẽ gật đầu, và trong ánh mắt anh bỗng lóe lên tia hy vọng mỏng manh mà mãnh liệt như cơn gió đầu mùa. Hôm sau, cả mạng xã hội rung chuyển vì loạt video vạch trần đường dây buôn người và hành vi của Thư Lam. Hàng ngàn bài báo đồng loạt đưa tin, những hình ảnh đau lòng của các nạn nhân, những phát ngôn ghê rợn của đám tội phạm, khiến cả xã hội chấn động. Tôi ngồi trong phòng họp báo, mặc bộ vest trắng, tóc buộc gọn, trước hàng trăm ống kính đang chĩa vào mình. Tôi không run sợ, tôi cầm micro, hít sâu rồi nói rõ ràng từng chữ. Tôi không phải cảnh sát, không phải nhà báo hay luật sư. Tôi chỉ là một người từng là nạn nhân của sự phản bội, bị đẩy vào nơi tăm tối nhất, nhưng tôi chọn bước ra, chọn chiến đấu. Tôi muốn những kẻ nhẫn tâm chà đạp người khác phải trả giá. Và tôi muốn tất cả những cô gái ngoài kia biết, dù bạn có gục ngã, bạn vẫn có quyền đứng dậy và đi tiếp như một chiến binh. Hàng trăm người đứng lên vỗ tay, có người khóc, có người siết tay nhau, và trong khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy quá khứ không còn là xiềng xích, mà là bước đệm để tôi bay lên như phượng hoàng. Khi tôi rời khỏi phòng họp, Hàn Trạm đã đứng chờ sẵn ngoài cửa, chiếc áo sơ mi đen anh mặc khiến đường nét càng sắc lạnh, nhưng ánh mắt anh lại tràn đầy dịu dàng. Đi đâu giờ em? Tôi đáp, về nhà. Anh nghiêng đầu, nhà của tôi, hay nhà mà em đang xây cho chính mình? Tôi bước tới, tựa vào ngực anh, khẽ nói, là cả hai. Nếu anh vẫn còn muốn giữ em, anh không trả lời bằng lời, chỉ siết tôi thật chặt, như sợ tôi sẽ biến mất bất cứ lúc nào. Và lần đầu tiên trong đời, tôi cảm thấy yên tâm hoàn toàn trong vòng tay của một người đàn ông. Đêm hôm đó, sau khi rời khỏi họp báo, tôi ngồi sau xe Hàn Trạm, đầu dựa vào cửa kính mờ đục vì sương đêm. Bên ngoài là những ngọn đèn đường loang lổ ánh vàng lạnh lẽo lướt qua từng vệt dài. Lòng tôi không còn dậy sóng như trước, mà như một mặt hồ tĩnh lặng sau bão giông. Hàn Trạm lái xe không nói gì, nhưng tôi biết anh đang dõi theo tôi qua kính chiếu hậu. Ánh mắt ấy không cần lời an ủi nào, chỉ cần sự hiện diện của nhau là đủ. Xe rẽ vào một con hẻm nhỏ phía sau trung tâm thành phố, nơi có một tòa nhà 3 tầng cũ kỹ nhưng yên tĩnh, là căn cứ tạm thời của Hàn Trạm tại Hồng Kông. Tôi bước vào, nhìn thấy một người đang ngồi chờ từ trước, bà nội anh, mái tóc bạc trắng gọn gàng, khuôn mặt hiền hậu, nhưng ánh mắt sắc bén như lưỡi dao đã tôi luyện qua 5 tháng. Bà đứng dậy, nhìn tôi từ đầu đến chân rồi nói thẳng, cô là người con bé đó lựa chọn thay thế. Tôi hơi giật mình, nhưng không né tránh ánh nhìn ấy. Nếu bà nói đến con gái chủ tịch Trình gia, thì không, tôi không thay ai cả. Tôi chỉ là chính tôi. Bà gật đầu nhẹ, tốt, ta chỉ muốn chắc rằng cháu không phải một cái bóng sống mượn danh ai khác để tồn tại, vì nếu thế, Trạm không cần. Anh bước tới, kéo tôi lại gần, nhẹ nhàng nắm lấy tay tôi. Bà nội,
Đây là người con chọn đi cùng cả đời, không phải vì cô ấy giống ai, mà vì cô ấy là chính cô ấy. Ánh mắt bà dịu xuống, gật đầu lần nữa, vậy tốt, nhưng nếu đã là người nhà họ Hàn, thì phải chịu được sóng gió. Tôi cười nhẹ, đáp, cháu đã đi qua bão rồi, nên gió không đáng sợ nữa. Ngày hôm sau, tôi cùng Hàn Trạm dự phiên tòa đầu tiên xử vụ buôn người. Truyền thông trực chờ bên ngoài từ sáng sớm, tôi được đưa vào lối riêng, nhưng vẫn thấy hàng trăm cặp mắt dõi theo. Phần lớn là cảm thông, nhưng cũng không thiếu những ánh nhìn nghi hoặc, phán xét, vì họ chưa biết tôi là ai, từ đâu đến, và vì sao một cô gái từng sống thầm lặng lại có thể khiến đường dây tội ác quy mô quốc tế sụp đổ chỉ sau vài tuần. Luật sư phía bên kia đưa ra hàng loạt câu hỏi hòng phá vỡ lời khai của tôi, nhưng tôi vẫn đứng vững, bằng trí nhớ chi tiết, bằng chứng rõ ràng và cả vết sẹo sau gáy mà một tên từng khắc lên da thịt tôi khi tôi dám bỏ trốn. Khi tôi vạch áo lên để cho cả phiên tòa thấy vết thương ấy, cả phòng xử im lặng như tờ. Người ta không còn nhìn tôi là một nạn nhân nữa, mà là một nhân chứng sống cho sự tàn nhẫn, và là biểu tượng của sự bất khuất. Đến cuối buổi, khi thẩm phán tuyên chấp nhận toàn bộ tài liệu từ phía tôi và quyết định tạm giam vô thời hạn nhóm buôn người, tôi rời tòa trong sự hộ tống chặt chẽ, không phải vì sợ ai hãm hại, mà là vì tôi giờ đây là mục tiêu sống còn của nhiều thế lực ngầm vẫn chưa bị lộ diện. Buổi tối, khi tôi trở về căn hộ, Hàn Trạm đã đợi sẵn trên sân thượng, tay cầm 2 ly rượu. Ánh đèn thành phố phía xa lấp lánh như ngàn vì sao rơi xuống mặt đất. Tôi bước đến, anh đưa tôi một ly rồi hỏi nhẹ, có muốn đi thật xa không? Nơi không ai biết, không ai truy đuổi, nơi chỉ có hai ta. Tôi nhìn anh lắc đầu, chạy trốn chưa bao giờ là lựa chọn của em muốn ở lại, vì những người khác vẫn còn bị bắt nạt, vẫn chưa được lên tiếng. Nếu em bỏ đi, ai sẽ bảo vệ họ? Anh im lặng một lúc, rồi nâng ly chạm nhẹ vào ly tôi. Vậy anh sẽ ở lại cùng em, làm bức tường cho em dựa vào bất cứ khi nào em mỏi mệt. Tôi khẽ cười, em không cần bức tường, em cần một người bước bên cạnh. Anh gật đầu, ánh mắt sâu thẳm như biển đêm. Vậy thì chúng ta là hai kẻ đi trong giông bão, nhưng nắm tay nhau không rời. Ngày tiếp theo, tôi được mời tham gia một chương trình truyền hình về những người phụ nữ truyền cảm hứng. Tôi không muốn, nhưng Hàn Trạm khuyên tôi nên lên tiếng. Đừng trốn nữa, hãy để những gì em đã trải qua trở thành nguồn sáng. Vậy là tôi đồng ý. Khi bước vào trường quay, tôi mặc một bộ váy trắng tinh khiết, gương mặt trang điểm nhẹ, nhưng ánh mắt thì sáng rõ. Tôi kể câu chuyện của mình từ thuở bé sống trong cô nhi viện, từng bị đưa đi làm giúp việc từ 12 tuổi, từng bị lạm dụng, từng bị người bạn thân nhất bán đứng, từng bị người yêu phản bội, từng bị đánh, từng ngủ ngoài đường, từng ăn cơm thừa từ các quán ăn ven chợ, và tôi từng định kết thúc cuộc đời ở cây cầu bên bến cảng. Nhưng chính lúc ấy, tôi đã gặp Hàn Trạm, không phải như một vị cứu tinh, mà như một cú hích để tôi thức tỉnh và tự cứu mình. Tôi nói rằng, sức mạnh không đến từ những ai chưa từng gục ngã, mà đến từ những ai biết đứng dậy sau khi ngã, dù bàn tay còn đầy vết máu và nước mắt. Buổi phỏng vấn kết thúc với hàng nghìn bình luận cảm động. Kênh truyền hình ghi nhận, đây là tập có lượt xem tăng mạnh nhất trong 3 tháng qua. Nhưng điều khiến tôi bất ngờ nhất là tối hôm đó, tôi nhận được một lá thư tay, nét chữ nghiêng nghiêng mềm mại. Chị ơi, em là một trong những đứa trẻ được chị cứu ở kho hàng hôm ấy. Em chỉ mới 9 tuổi, em không biết nói lời hoa mỹ, nhưng em chỉ muốn cảm ơn chị vì đã làm điều mà nhiều người lớn không dám làm, đứng lên vì tụi em. Tôi bật khóc, lần đầu tiên trong nhiều ngày, không phải vì tức giận, sợ hãi hay mệt mỏi, mà là vì trái tim tôi được chạm tới bằng sự ngây thơ trong sáng không chút giả tạo. Đêm đó, khi Hàn Trạm ôm tôi vào lòng, tôi thì thầm, có lẽ em bắt đầu hiểu vì sao em vẫn sống đến bây giờ, là để gặp anh, để cứu những đứa bé kia, và để biến tổn thương thành hành động. Anh vuốt tóc tôi, còn anh thì biết vì sao mình tồn tại, là để giữ em vững vàng, không bao giờ gục nữa. Tôi ngước nhìn anh, đôi mắt đen láy như muốn nói cả ngàn lời chưa kịp thốt. Tôi hỏi anh, nếu em muốn kết hôn, nhưng không phải là một đám cưới xa hoa lộng lẫy, không có nhẫn kim cương hay váy cưới đắt tiền, mà chỉ là một lời hứa đủ chân thành, anh có đồng ý không?
Anh không do dự một giây nào, anh không cần gì cả, chỉ cần em đứng bên cạnh anh, nắm tay anh, là đủ rồi. 3 ngày sau buổi phát sóng chương trình truyền hình, tôi thức dậy giữa một buổi sáng bình yên kỳ lạ, ánh nắng vàng nhạt xuyên qua rèm cửa sổ, rơi lên gương mặt Hàn Trạm đang ngủ say bên cạnh. Trông anh khi ngủ lại dịu dàng đến mức khiến tôi quên mất rằng đây từng là người đàn ông khiến giới hắc đạo Hồng Kông run sợ. Tôi lặng lẽ bước xuống giường, pha 2 ly cà phê nóng rồi ra ban công ngồi chờ anh tỉnh dậy, nhưng chưa kịp nhấp môi, điện thoại tôi rung lên. Là một dãy số lạ từ đại lục. Tôi ngập ngừng bắt máy, đầu dây bên kia là giọng một người phụ nữ. Cô là Lâm Vãn đúng không? Tôi là bác sĩ trưởng khoa ở bệnh viện số 5 Bắc Kinh. Chúng tôi tìm được mẹ ruột cô rồi. Bà ấy vừa được đưa vào phòng cấp cứu vì tai biến. Tôi chết sững trong vài giây. Không phải vì tin mẹ tôi nhập viện, mà vì đây là lần đầu tiên trong 10 mấy năm tôi nghe lại 2 từ mẹ ruột. Người phụ nữ đã bỏ rơi tôi trước cổng cô nhi viện khi tôi còn chưa biết nói. Tôi ngồi lặng người trên ghế đến khi Hàn Trạm thức dậy, bước đến siết vai tôi. Tôi chỉ đưa điện thoại cho anh xem, không nói gì. Anh hiểu ngay, chuẩn bị đi, chúng ta về Bắc Kinh. Chuyến bay khởi hành lúc 3 giờ chiều. Hàn Trạm dùng quyền lực của mình để đặt vé riêng và đảm bảo không ai biết tôi rời Hồng Kông. Suốt hành trình, tôi cứ nhìn ra ngoài ô cửa kính, mây trắng trôi như ký ức tuổi thơ lửng lơ không điểm tựa. Tôi không biết mình đến để tha thứ hay để kết thúc mọi dây dưa máu mủ. Khi máy bay hạ cánh, chúng tôi được đón thẳng đến bệnh viện bằng xe chuyên dụng. Tôi bước vào hành lang tầng 6 với nhịp tim rối loạn. Bác sĩ dẫn tôi tới phòng hồi sức, nơi người phụ nữ gầy gò tóc đã bạc trắng đang nằm thở oxy. Gương mặt bà hốc hác, nhưng ánh mắt vẫn ánh lên một chút ánh sáng khi nhìn thấy tôi. Tôi đứng đó, không nói lời nào, chỉ thấy môi bà run run, như muốn cất tiếng gọi tôi, nhưng cổ họng không còn sức, nước mắt lăn dài từ khóe mắt bà xuống gối, và tôi cũng bật khóc. Không phải vì thương bà, mà vì tôi bất ngờ thấy mình vẫn còn chút gì đó gọi là gốc rễ. Sau khi mẹ tôi được đưa vào phòng theo dõi đặc biệt, tôi gặp bác sĩ riêng để biết chi tiết tình hình. Ông nói bà đã sống một mình suốt nhiều năm ở một thị trấn nhỏ phía Bắc, làm nghề may thuê kiếm sống qua ngày, không gia đình, không người thân, chỉ duy nhất một bức ảnh cũ của tôi thời ấu thơ mà bà giữ trong ví. Ông còn nói, bà ấy ngày nào cũng ngồi trước đài truyền hình để xem tin tức. Khi thấy cô trên sóng, bà khóc đến ngất xỉu, được hàng xóm đưa đi cấp cứu. Tôi như bị rút hết sức lực, trở về khách sạn trong im lặng. Đêm đó, Hàn Trạm không hỏi gì tôi cả, anh chỉ nắm tay tôi ngủ, giữ tay tôi trong tay anh suốt đêm, như thể sợ tôi sẽ biến mất nếu buông ra. Sáng hôm sau, tôi trở lại bệnh viện, mẹ đã tỉnh táo hơn, bà không nói được, nhưng lại nắm chặt tay tôi, môi mấp máy từng chữ như xin lỗi, như van nài. Tôi ngồi xuống bên giường, khẽ đặt tay lên tay bà, con không đến để trách mẹ, con chỉ muốn biết, vì sao. Bà chớp mắt, cố gắng lấy bút từ tay y tá, rồi run rẩy viết lên giấy. Mẹ lúc đó bị ép gả, không thể giữ con, sợ họ hại con nên mới mang bỏ trước cổng chùa. Tôi nhìn những nét chữ run rẩy nhưng thấm đẫm nước mắt, lòng tôi trùng xuống. Hóa ra có những cuộc chia ly không phải vì họ không yêu, mà vì không thể bảo vệ người mình yêu. Tôi ngồi với bà suốt cả buổi sáng, kể cho bà nghe tôi đã sống ra sao, trưởng thành thế nào, đau khổ, thất bại và cả những lần suýt mất mạng. Tôi không còn giận nữa, vì tôi biết tha thứ không phải vì họ xứng đáng, mà vì tôi cần bước tiếp. Buổi chiều, tôi cùng Hàn Trạm ghé thăm một khu đất nhỏ phía ngoại ô thành phố, nơi anh dự định xây dựng một trung tâm tái hòa nhập cho các nạn nhân bị mua bán người. Tôi ngạc nhiên hỏi, anh đã lên kế hoạch từ bao giờ? Anh cười nhẹ, từ ngày đầu tiên em đứng trước tòa làm chứng mà không run rẩy. Anh đã biết em không thể chỉ là người bình thường, em là ngọn lửa, và anh muốn xây nơi trốn cho những ngọn lửa khác tụ hội. Tôi nhìn anh, lòng vừa biết ơn vừa chua xót, vì giữa thế giới xám xịt này, tôi lại gặp được người dùng quyền lực để chữa lành, không phải để hủy hoại. Tối hôm đó, trong căn phòng khách sạn lặng lẽ, tôi chủ động ôm lấy Hàn Trạm từ phía sau, áp má lên tấm lưng rộng của anh. Hôm nay em đã gọi bà ấy là mẹ. Anh không quay lại, chỉ cầm tay tôi. Anh biết và anh tự hào vì em đã làm được điều ấy.
Tôi nói nhỏ, em muốn tổ chức một lễ cưới thật sự, không phải để khoe, mà để kết thúc một chương cũ bằng một bắt đầu mới. Anh xoay người lại, nâng cằm tôi lên, ngày nào em muốn, nơi nào em chọn, anh sẽ đứng chờ. 3 ngày sau, mẹ tôi qua đời trong giấc ngủ, trên tay vẫn cầm tấm ảnh cũ của tôi và lá thư tôi viết dở dang. Tôi không khóc, tôi chỉ đứng bên quan tài, thì thầm, con tha thứ cho mẹ, và con sẽ sống thay phần mẹ chưa kịp sống. Tôi giải cho cốt bà xuống dòng sông nhỏ phía sau chùa Tịnh Nguyên, nơi tôi từng bị bỏ lại, cũng là nơi tôi tha thứ, buông bỏ và nhẹ lòng lần đầu tiên sau bao nhiêu năm. Trở về Hồng Kông, tôi bắt tay vào việc chuẩn bị lễ cưới nhỏ trong khuôn viên khu trại cứu hộ mà chúng tôi cùng lập, chỉ có vài người thân thiết, không truyền thông, không ồn ào. Váy cưới tôi chọn là chiếc váy đơn giản do chính tôi tự may, trên thân váy là một dòng thêu bằng chỉ bạc, vượt qua bóng tối để nhìn thấy ánh sáng. Tôi bước ra trong sự chờ đợi của mọi người, Hàn Trạm đứng đó trong bộ vest đen đơn giản, nhưng gương mặt anh rạng ngời. Lần đầu tiên tôi thấy anh cười mà không ẩn chứa toan tính, căng thẳng hay phòng bị, nụ cười ấy là vì tôi, hoàn toàn vì tôi. Cha xứ hỏi tôi, con có nguyện ý lấy người đàn ông này? Dù biết anh ấy từng là bóng đêm của thế giới, tôi nhìn vào mắt anh và đáp không chút do dự, vì anh ấy chính là lý do em có thể sống sót từ bóng đêm đó. Trong tràng pháo tay nhỏ, nhưng ấm áp, tôi biết một hành trình mới đã bắt đầu. Sau lễ cưới nhỏ ấy, tôi chính thức chuyển đến sống tại biệt thự cao nhất của đảo Hàn Kỳ, nơi mà người dân gọi bằng một cái tên đặc biệt, Tổ chim Phượng Hoàng. Đây là nơi riêng tư nhất, biệt lập nhất và cũng là nơi có hệ thống an ninh tuyệt đối, tất cả vì an toàn của tôi. Nhưng với tôi, điều khiến tôi cảm thấy bất an lại không đến từ kẻ thù bên ngoài, mà đến từ một phong thư không người gửi đặt ngay trên bàn làm việc của tôi sáng hôm sau đám cưới. Phong thư ấy, bên trong chỉ có duy nhất một dòng chữ viết tay nguệch ngoạc, muốn biết Hàn Trạm giết ai để leo lên ngôi ông trùm không? Tôi chết sững trong vài giây, lòng bàn tay lạnh toát, không phải vì tôi nghi ngờ anh, mà vì tôi biết quá khứ của anh chưa từng sạch sẽ, chỉ là tôi chưa từng muốn mở ra đối diện. Nhưng tại sao lá thư ấy lại đến đúng thời điểm này? Ai đó đang cố chia rẽ chúng tôi, hay đó là dấu hiệu cho thấy quá khứ chưa buông tha cho hiện tại? Tôi lặng lẽ cất phong thư vào ngăn bí mật, rồi gọi cho một người duy nhất tôi còn tin được trong bóng tối, A Tường, cánh tay phải của Hàn Trạm, người từng cứu tôi khỏi vụ nổ năm đó. A Tường không ngạc nhiên khi tôi nhắc đến bức thư, chỉ nói đúng một câu, nếu em muốn biết, chị có thể dẫn em đi nơi mọi chuyện bắt đầu. Tôi gật đầu. Ngày hôm sau, tôi theo A Tường đến một vùng cảng bỏ hoang phía tây đảo Thanh Sa, nơi từng là căn cứ cũ của một tổ chức đối đầu với Hàn Trạm nhiều năm trước. Những bức tường mục nát, vết đạn còn loang trên nền xi măng và mùi rỉ sét vẫn vương vất, khiến không khí lạnh lẽo. A Tường chỉ vào một vệt máu cũ loang dài, nói, đây là nơi Hàn Trạm đã phải đối mặt với chính cha nuôi mình, Trịnh Khang, người đã từng nuôi anh từ nhỏ, nhưng sau này phản bội, bắn đứng anh cho cảnh sát quốc tế để đổi lấy mạng sống. Tôi lặng người, A Tường kể tiếp, đêm đó, Trạm không giết ông ta, chỉ để ông ta lại với kẻ thù, nhưng kết cục vẫn là một cái chết đau đớn. Vì vậy, người ta vẫn đồn rằng anh ta giết người để đoạt quyền. Nhưng sự thật, đôi khi, không ai muốn nghe. Tôi quay đầu nhìn về phía những thùng container rỉ sét chồng lên nhau, từng là nơi giam giữ, từng là nơi tra tấn, giờ đây chỉ còn là dấu vết. Lúc ấy, tôi nhận ra, Hàn Trạm có thể là một ông trùm, có thể là người đàn ông máu lạnh trong mắt thiên hạ, nhưng với tôi, anh luôn che chắn mọi điều kinh khủng nhất để tôi không bao giờ phải biết đến. Tôi nắm chặt tay, quay lại nhìn A Tường, chị dẫn tôi đến đây để tôi chán ghét anh ấy sao? A Tường khẽ lắc đầu, ánh mắt dịu lại, không, chị dẫn em đến đây để em biết, yêu một người không có nghĩa là yêu phần sáng của họ, mà là chấp nhận cả phần tối mà họ đang cố giấu. Buổi tối hôm đó, tôi trở về biệt thự, bước vào phòng khách, thì thấy Hàn Trạm đang ngồi đọc tài liệu, ánh đèn vàng phủ lên sống mũi cao. Hàng chân mày hơi cau lại chứng tỏ anh đã ngồi đây rất lâu. Tôi bước đến sau lưng anh, vòng tay ôm chặt lấy vai anh từ phía sau, không nói gì,
chỉ để trái tim tôi đập cạnh trái tim anh. Hàn Trạm không quay lại, chỉ khẽ đặt tay lên mu bàn tay tôi. Em đã biết chuyện rồi đúng không? Tôi khẽ gật đầu. Anh vẫn không hỏi tôi cảm thấy thế nào, chỉ lặng lẽ thở dài. Anh từng nghĩ, chỉ cần không để em biết, em sẽ được sống yên bình. Nhưng anh quên mất, em không phải loại người cần được bảo vệ, em là người dám đối diện. Tôi nắm tay anh thật chặt, em không sợ bóng tối, chỉ sợ anh không nói thật. Anh quay lại, ôm tôi thật lâu, vậy từ giờ trở đi, anh sẽ không giấu em điều gì nữa. Sáng hôm sau, tôi nhận được cuộc gọi từ phía cảnh sát quốc tế. Người đại diện muốn gặp tôi để thỏa thuận việc công bố hồ sơ điều tra về Hàn Trạm. Nếu tôi đồng ý trở thành nhân chứng, tôi biết đây là cái bẫy, vì nếu tôi đồng ý, tôi không chỉ phản bội chồng mình, mà còn tự biến mình thành quân cờ của họ. Tôi từ chối. Nhưng tôi cũng hiểu, ai đó đang âm thầm giật dây, muốn kéo Hàn Trạm khỏi vị trí hiện tại, không bằng súng đạn, mà bằng dư luận, bằng lòng tin. Tối hôm đó, tôi cùng Hàn Trạm dự tiệc ở nhà một doanh nhân già, người trước đây từng là cố vấn tài chính cho nhiều thế hệ hắc đạo. Giữa bữa tiệc, ông ta đột ngột nói lớn, người phụ nữ nào có thể khiến Hàn Trạm bỏ kiếm cầm váy cưới, chắc chắn không đơn giản. Cả bàn tiệc cười ồ, nhưng ánh mắt một vài người lại đầy hiểm ý. Tôi cười nhạt, nâng ly đáp lại, có những người đàn ông cần kiếm để tồn tại, nhưng có người chỉ cần người phụ nữ bên cạnh là đủ lý do để sống. Câu trả lời khiến cả bàn tiệc im lặng vài giây trước khi chuyển sang chủ đề khác, nhưng tôi biết một cuộc chiến âm thầm đã bắt đầu. 2 ngày sau, biệt thự bị tấn công bằng khí ga, hệ thống an ninh phát hiện sớm nên không ai bị thương, nhưng đó là lời cảnh báo rõ ràng. Tôi và Hàn Trạm buộc phải rời đi, chuyển sang căn hầm trú ẩn dưới lòng đất tại Thâm Thủy Bộ, nơi từng là trạm giam bí mật của tổ chức. Trong bóng tối im lặng của căn hầm bê tông, tôi nhìn thấy những thứ mà tôi chưa từng tưởng tượng, kho vũ khí, hồ sơ mật, cả bản đồ phân bố thế lực từng khu vực. Tôi hỏi Hàn Trạm, anh đã sống như thế này bao nhiêu năm? Anh đáp, kể từ khi biết nếu mình không giết, sẽ bị giết. Tôi ngồi xuống, ánh mắt không còn kinh ngạc, chỉ là lặng lẽ thương anh đến quặn lòng. Tôi biết mình không thể thay đổi quá khứ, nhưng tôi có thể là người cuối cùng, khiến anh không phải sống với nó nữa. Đêm đó, trong căn hầm dưới lòng đất, tôi đặt tay lên ngực anh, em muốn mình cùng nhau rút khỏi tất cả. Em không muốn sống tiếp trong những lo sợ nữa. Anh thì sao? Hàn Trạm nhìn tôi rất lâu, đôi mắt sâu như đáy vực. Em có thể rời đi nếu em muốn, còn anh không thể quay đầu lại. Tôi lắc đầu, em không muốn rời đi, em muốn cùng anh tạo một con đường mới. Anh cười buồn, muốn thoát khỏi hắc đạo không khó, nhưng để cả thế giới tin rằng mình đã sạch mới là điều không tưởng. Tôi thì thầm, vậy để thế giới thấy, em tin anh. Anh siết chặt tôi trong vòng tay, vậy hãy cùng anh bước tiếp cho đến khi ánh sáng đến thật gần. Sáng hôm sau, chúng tôi gửi đơn chính thức đến hội đồng ngầm, tuyên bố từ bỏ quyền lực của Hàn Trạm tại khu vực phía đông, giao lại cho một người kế nhiệm trẻ, là đứa trẻ mồ côi từng được anh nuôi dạy và đào tạo nhiều năm qua. Tin tức lan đi nhanh chóng, nhiều người nghĩ anh bị ép buộc, số khác nghĩ tôi là nguyên nhân, nhưng chẳng ai biết chúng tôi chỉ đang chọn sống theo cách ít máu hơn. Cuộc đời chúng tôi bước sang một ngã rẽ mới, chưa rõ sẽ bình yên hay giông bão, nhưng ít nhất đó là lựa chọn của chính tôi và anh. Sau khi tuyên bố rút khỏi thế giới ngầm, chúng tôi tưởng như có thể bước vào một chương hoàn toàn mới, sạch sẽ và yên bình, nhưng sự thật phũ phàng hơn nhiều, bởi quyền lực dù bị từ bỏ thì thù oán vẫn còn đó, và những kẻ từng phục tùng dưới tay Hàn Trạm, giờ đây như rắn mất đầu, loạn lạc và chia rẽ. Một tuần sau khi bàn giao địa bàn phía đông, người kế nhiệm trẻ tuổi, Triệu Kình, bị phục kích giữa phố, trọng thương và đang trong tình trạng nguy kịch. Tin tức ấy như đổ thêm dầu vào lửa, bởi Triệu Kình là biểu tượng của hy vọng, của thế hệ mới mà Hàn Trạm đặt hết niềm tin, giờ đây lại nằm im lìm trên giường bệnh, sống chết chưa rõ. Tôi thấy rõ trong mắt Hàn Trạm sự giằng xé, lòng tự trách và phẫn nộ. Anh đi đi lại trong phòng làm việc suốt đêm, không chợp mắt, tay cầm một bức ảnh cũ, bức ảnh 3 người, anh, A Tường và Triệu Kình ngày còn ở trại huấn luyện.
đáng lẽ anh không nên để cậu ta bước ra quá sớm, anh lẩm bẩm. Tôi ôm anh từ phía sau, nhẹ giọng, không, đáng lẽ thế giới này nên tử tế hơn với người muốn làm lại từ đầu. Buổi sáng hôm sau, một email nặc danh được gửi đến hộp thư của tôi, là video quay lại toàn bộ cuộc phục kích Triệu Kình. Nhưng điều đáng sợ hơn cả là ở cuối đoạn clip, kẻ đứng chỉ huy tấn công quay lưng lại với camera, dáng người quen thuộc đến mức tôi nghẹn thở, là Phó Lân, em họ của Hàn Trạm, người từng thề trung thành, người từng suýt chết vì cứu anh trong một vụ thanh trừng, nay lại là kẻ phản bội. Tôi không dám tin, nhưng Hàn Trạm thì chỉ lặng lẽ gập laptop lại, giọng anh lạnh như băng, anh đã biết từ trước. Tôi hoảng hốt, tại sao anh không nói? Anh thở dài, vì nếu anh thừa nhận, nghĩa là anh buộc phải chọn giữa máu mủ và công lý. Và anh không muốn em thấy cảnh anh giết chính người thân của mình. Tôi đau lòng không nói nên lời, bởi tôi hiểu, thế giới của anh chưa từng có đường lui. Chúng tôi lập tức lên kế hoạch rời khỏi đảo, quay về Thượng Hải để thu thập bằng chứng, nhưng chuyến bay chưa kịp cất cánh thì một tin dữ khác ập đến, A Tường bị bắt cóc. Địa điểm cuối cùng chị xuất hiện là tại bến cảng phía Nam, nơi từng là điểm giao hàng hóa ngầm, giờ đây bị bỏ hoang. Một phong thư được gửi đến biệt thự, bên trong chỉ có đúng một tấm ảnh, A Tường bị trói, máu loang khắp áo, và dòng chữ nguệch ngoạc, nếu muốn cứu cô ta, một mình Hàn Trạm đến bến tàu X lúc 0 giờ đêm nay. Tôi hoảng sợ, nhưng Hàn Trạm chỉ im lặng, ánh mắt như thép rèn. Anh sẽ không đi một mình, tôi khẳng định, nhưng anh nhìn tôi dịu dàng và dứt khoát, em sẽ không đi đâu cả. Đây là việc anh phải kết thúc. Tôi cắn môi đến bật máu, giận dữ hét lên, tại sao lúc nào anh cũng đẩy em ra? Anh ôm chặt tôi vào lòng, thì thầm bên tai, vì nếu em bị thương, anh sẽ phát điên, và khi đó, anh không còn là người em yêu nữa. Nửa đêm, tôi lén theo dõi anh, dùng thiết bị định vị đã cài từ trước, tôi không thể để anh một mình bước vào hang hổ. Tại bến tàu X, ánh đèn mờ phủ lên mặt biển đen kịt, từng cơn gió thổi lật tấm bạt phủ hàng hóa, tạo nên tiếng động rợn người. Tôi nấp sau thùng container, thấy Hàn Trạm bước ra, dáng người thẳng tắp, ánh mắt không hề dao động, đối diện với hắn, Phó Lân. Đúng như dự đoán, Phó Lân cười khẩy, anh đến thật, tôi tưởng anh sẽ sai thuộc hạ đến thay. Hàn Trạm đáp gọn, tôi không bao giờ để người khác gánh hậu quả từ sai lầm của mình. Phó Lân rút súng, khẩu DJ Eagle, màu bạc sáng loáng dưới ánh đèn. Từ khi anh từ bỏ ngôi vị, chúng tôi thành chuột bơ vơ trong mê cung. Anh tưởng anh rút đi là xong sao? Không, anh kéo theo cả hệ thống sụp đổ. Hàn Trạm không nao núng, nếu hệ thống ấy dựa trên hận thù và máu, thì sụp đổ là điều cần thiết. Một tiếng súng vang lên. Tôi thét lên trong câm lặng, nghĩ Hàn Trạm bị bắn, nhưng không, viên đạn cắm vào cột thép phía sau, anh đã tránh được. Cuộc đấu súng bắt đầu. Tôi chạy đến, dùng súng gây mê trong túi áo bắn, trúng một kẻ vừa định nhắm vào anh. Hàn Trạm nhìn thấy tôi thì gào lên, tại sao em ở đây? Tôi hét lại, vì em yêu anh, vì em không muốn anh đối diện một mình nữa. Trong giây phút hỗn loạn, Phó Lân bắt A Tường làm con tin, dí súng vào đầu chị, bỏ súng xuống, nếu không tôi giết cô ta. Tôi thấy tay Hàn Trạm run lên, người đàn ông chưa từng sợ gì trên đời, giờ đây sợ mất đi người thân. Nhưng A Tường bật cười giữa máu me, nếu hôm nay tôi chết thì chết để cậu sống như người mà tôi từng biết, đừng trở thành quái vật. Câu nói ấy khiến Hàn Trạm giật mình, và đúng lúc Phó Lân sơ hở, tôi bắn trúng tay hắn, súng rơi xuống, Hàn Trạm lao đến, khống chế hắn trong vòng vài giây, nhưng không ra tay giết. Anh chỉ nhìn thẳng vào mắt em họ, chấm dứt ở đây. Từ giờ về sau, tôi và em không còn gì để nói nữa. Cảnh sát quốc tế được gọi đến sau đó, bằng chứng từ video, lời khai và nhân chứng khiến Phó Lân không thể chối cãi. Hắn bị dẫn đi trong im lặng, ánh mắt không còn căm phẫn, mà chỉ trống rỗng như một kẻ đã mất phương hướng thật sự. Hàn Trạm bước đến bên tôi, đôi mắt anh đầy mệt mỏi, nhưng cũng như trút được gánh nặng. Em đã phá vỡ mọi giới hạn anh dựng ra. Tôi siết tay anh, vì em không sợ thế giới của anh, em chỉ sợ mất anh. Chúng tôi đưa A Tường vào viện, vết thương nặng, nhưng không nguy hiểm đến tính mạng.
chị cười yếu ớt khi nhìn thấy chúng tôi nắm tay. Cuối cùng cũng biết quý nhau rồi à? Tôi bật cười, lần đầu tiên sau bao nhiêu ngày sống trong căng thẳng. Một tuần sau, chúng tôi tổ chức một buổi họp báo bí mật với sự chứng kiến của cảnh sát quốc tế và đại diện một số tổ chức tài chính. Hàn Trạm chính thức công bố rút toàn bộ tài sản đầu tư từ các khu vực từng là địa bàn cũ, chuyển hướng sang quỹ từ thiện, giáo dục và phục hồi nạn nhân trong thế giới ngầm. Quyết định ấy khiến nhiều người kinh ngạc, nhưng cũng mở ra một hy vọng mới, rằng ngay cả kẻ từng chìm trong bóng tối cũng có thể chọn ánh sáng. Buổi tối hôm đó, chúng tôi trở về nhà, tôi đứng trên ban công nhìn ánh đèn thành phố, gió mát thổi qua tóc, Hàn Trạm vòng tay ôm lấy tôi, nhẹ nhàng, em đã thay đổi toàn bộ cuộc đời anh, tôi khẽ thì thầm, và anh đã dạy em can đảm đến mức dám yêu một con rồng lửa. Anh bật cười, lần đầu tiên không còn là nụ cười kiêu hãnh, mà là nụ cười thật lòng của một người đàn ông đã tìm được nơi mình thuộc về. Ngày mai, chúng tôi sẽ lên máy bay sang New Zealand, nơi cả hai sẽ bắt đầu lại từ đầu, ở một vùng đất không có máu, không có súng, chỉ có những giấc mơ còn dang dở. Nhưng trước khi đi, tôi để lại trên bàn làm việc cũ của anh một phong thư, giống hệt phong thư tôi từng nhận, nhưng bên trong chỉ có duy nhất một dòng, muốn biết Hàn Trạm từng yêu tôi đến mức nào không? Anh ấy yêu tôi đủ để từ bỏ tất cả vì tôi. 3 tháng sau, chúng tôi sống trong một căn nhà nhỏ ven đồi tại phía nam New Zealand, nơi bình minh đến chậm và chim hải âu bay qua mái hiên mỗi sáng. Hàn Trạm cởi bỏ mọi lớp vỏ gai góc từng bao bọc anh suốt 10 năm trời, giờ đây là một người đàn ông bình thường, dậy sớm tưới cây, thỉnh thoảng dạy võ cho lũ trẻ vùng quê, và buổi tối sẽ ôm tôi trên chiếc ghế bập bênh, nghe tiếng gió hú bên ngoài cửa sổ. Nhưng cuộc đời chưa bao giờ là một đường thẳng êm đềm, đặc biệt với những người từng vùi mình trong bóng tối. Một đêm mưa lớn, một bức thư nặc danh được gửi tới, không địa chỉ, không người gửi, bên trong chỉ có một tờ giấy viết tay ngắn ngủn, đừng tưởng rút lui là xong. Mày có thể chạy, nhưng quá khứ thì không. Tôi siết tờ giấy, máu lạnh chạy dọc sống lưng, và khi ngẩng lên, đã thấy Hàn Trạm đứng sau lưng, gương mặt anh tối sầm như trời sắp sét đánh. Là ai? Tôi hỏi, anh chỉ trầm giọng, một kẻ chưa chịu buông, rồi quay đi, không giải thích thêm. Tôi tưởng rằng bóng ma quá khứ chỉ là một phần trong hồi ức, nhưng thực tế, nó luôn nằm trong bóng râm, chỉ chờ cơ hội trồi lên. Tuần tiếp theo, có người giải truyền đơn khắp thị trấn nhỏ, nơi chúng tôi sống, nói rằng Hàn Trạm từng là trùm tội phạm khét tiếng tại châu Á. Một số người bắt đầu nhìn chúng tôi với ánh mắt khác, những người bán hàng vốn niềm nở, thì nay dè chừng, và có vài gia đình cấm con đến lớp võ anh dạy. Tôi thấy trong mắt Hàn Trạm sự thất vọng pha chút mệt mỏi, nhưng anh không phản kháng, không giải thích, chỉ âm thầm dọn lại phòng chứa đồ cũ, thành một nơi yên tĩnh để tập trung viết hồi ký. Nếu không thể xóa, anh sẽ kể lại mọi thứ. Nhưng lần này là bằng sự thật, anh nói với tôi như vậy trong một đêm mất ngủ. Tôi bắt đầu giúp anh sắp xếp lại các tài liệu, phác thảo các thời điểm, vẽ lại sơ đồ hệ thống cũ, ghi chú những cuộc giao tranh từng xảy ra. Từng dòng chữ trong cuốn sổ tay anh viết ra, mỗi trang như một lưỡi dao cắt vào dĩ vãng, đau đớn nhưng cần thiết. Anh từng giết người, anh nói, mắt nhìn thẳng vào tôi, không né tránh. Tôi gật đầu, em biết, nhưng anh cũng đã cứu người, và giờ anh đang cứu chính mình. Tôi không ngờ rằng cuốn hồi ký nhỏ ấy sau này sẽ trở thành chìa khóa, khiến cả thế giới thay đổi cách nhìn về Hàn Trạm. Một nhà xuất bản lớn đã đến tận nơi, đề nghị xuất bản sách. Sau khi bản thảo được chỉnh sửa, hiệu đính và phát hành, nó lập tức trở thành một cú nổ truyền thông, ông trùm quỳ trước ánh sáng, đó là tên cuốn sách. Và thật bất ngờ, chính từ cuốn sách ấy, hàng loạt nạn nhân của thế giới ngầm, từng bị tổ chức cũ lừa đảo, đe dọa hay bắt cóc đã mạnh dạn đứng lên tố cáo các mắt xích còn lại. Cảnh sát quốc tế một lần nữa vào cuộc, lần này là để chấm dứt hoàn toàn mạng lưới tội phạm mà Phó Lân từng cố gắng phục dựng sau thất bại. Nhưng trong suốt chiến dịch truy bắt đó, có một thông tin khiến cả tôi và Hàn Trạm chết lặng, Phó Lân trốn thoát khỏi trại giam, không rõ tung tích.
Từ giây phút ấy, chúng tôi biết rằng cuộc sống yên bình nơi đồi cao có thể tan vỡ bất cứ lúc nào. Hàn Trạm lặng lẽ siết chặt các biện pháp an ninh, thuê một đội cựu binh về bảo vệ vùng rừng quanh nhà, còn tôi thì học cách sử dụng dao găm, bom khói và cả kỹ năng ẩn nấp, thứ mà tôi chưa từng nghĩ đến khi còn là một thiên kim tiểu thư kiêu kỳ. Nếu một ngày bọn chúng đến, anh sẽ chiến đấu, anh nói. Tôi nhìn anh, không, chúng ta sẽ chiến đấu cùng nhau. Nhưng điều mà không ai lường trước là Phó Lân không tấn công, hắn nhắm vào thứ yếu đuối nhất trong chúng tôi. Một đêm, Hàn Trạm đi giao lưu tại Auckland với nhà xuất bản, còn tôi ở nhà, và tôi nhận được một tin nhắn kèm đoạn video, hình ảnh bác sĩ siêu âm cho tôi tuần trước. Tôi ngỡ ngàng, làm sao hắn biết mình có thai, tôi ôm bụng, tay run lên, biết rằng hắn đang ở rất gần. Ngay sau đó, một tin nhắn khác đến, giao nộp bản thảo chưa xuất bản. Nếu không, đứa bé trong bụng mày sẽ không sống được đến tuần thứ 9. Tôi hoảng loạn, nhưng không dám báo cho cảnh sát, chỉ còn biết nhắn tín hiệu khẩn cấp về cho Hàn Trạm. Chỉ mất đúng 2 tiếng, anh đã có mặt. Căn nhà lập tức bị bao vây bởi hệ thống an ninh ngầm, và tôi thấy trong mắt anh sự tàn khốc mà tôi tưởng đã vĩnh viễn bị chôn sâu. Nếu hắn chạm vào em, anh thề sẽ thiêu rụi cả thế giới, anh nói, giọng như thép gãy. Tôi không biết từ đâu anh biết được tung tích Phó Lân, chỉ biết rằng ngay đêm đó, một cuộc đột kích diễn ra tại một căn biệt thự ven biển, nơi tên tội phạm lẩn trốn dưới danh nghĩa một nhà sưu tầm cổ vật. Hắn bị bắt, không thể phản kháng, nhưng khi bị giải đi, hắn vẫn cười, cuối cùng mày cũng chọn trả thù. Vậy là mày chẳng khác gì tao. Hàn Trạm không đáp, chỉ lặng lẽ cúi nhìn bụng tôi rồi quay đi. Vụ án khép lại, Phó Lân bị giam giữ vĩnh viễn, không ân xá. Tôi sinh con gái vào đầu mùa xuân, đứa trẻ ra đời trong tiếng gió và ánh sáng, khỏe mạnh, đôi mắt sáng như sao, là kết tinh giữa tình yêu và sự chuộc lỗi. Chúng tôi đặt tên con là Thiên Dạ, nghĩa là trời đêm, vì con đến trong bóng tối, nhưng mang theo bình minh. Hàn Trạm nhìn con mỗi ngày, ánh mắt không còn cay nghiệt, chỉ còn dịu dàng và bình yên, một thứ bình yên mà suốt bao năm anh chưa từng dám nghĩ đến. Em thấy không, anh thì thầm vào tai tôi vào đêm đầu tiên ôm con trên tay, anh từng nghĩ mình không thể có gia đình, nhưng cuối cùng, em đã cho anh tất cả. Tôi tựa vào vai anh, nhìn ánh trăng ngoài hiên, nghĩ về chặng đường đã qua, từ một thiên kim bị từ hôn, đến người vợ của một ông trùm, từ một cô gái mơ mộng thành người đàn bà biết cầm súng. Cuộc đời là những ngã rẽ kỳ lạ, nhưng ở mỗi ngã rẽ đó, nếu người ta có thể chọn yêu, thì mọi thứ đều đáng giá. Và tôi biết, dù thế gian có quay lưng, dù thời cuộc có đảo điên, chỉ cần bên tôi là người đàn ông ấy, thì tôi sẽ lại chọn bước vào thế giới của anh, thêm một lần nữa, không do dự. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.